nhẹ nhàng, dịu dàng và hiền lành. Bao luôn, cái này bao luôn. Bao luôn. Gì nữa, nói tôi nghe coi. Về ngoại hình thì cao khoảng từ 1,5 m trở lên là được. Da trắng. Da trắng hả? Dạ. Bao luôn, nửa cái bao. Tiếp. Em thích chừng nào đám cưới? Hai người có thể quen nhau khoảng 1 năm đến 5 rưỡi. Anh này lấy liền luôn, được không? Cái đó thì tùy thuộc vào tình cảm hai người. Không, ảnh là muốn lấy liền đó, phải yêu nhau là lấy đó. Thì lúc đó yêu nhau rồi, yêu nhau đủ lớn rồi. 6 tháng được không? Cái đó còn tùy vào hai người nữa. Anh thích 6 tháng đó. Em chịu không? Chịu không? Chịu không? Dạ được. Được rồi. Anh xin phép đeo cho em được không ạ? Chắc là em phải hát chiếc bồng cầu hôn đấy. Những giây phút này họ sẽ cảm nhận về nhau rất là thật đấy. Được không? Chào Em bạn. tên là Nguyễn Thị Lan, năm nay em 26 tuổi. Quê hương em là ở Vĩnh Phúc. Nhưng mà hiện tại thì em cùng gia đình đã chuyển vô Sài Gòn sinh sống và làm việc ạ. Công việc hiện tại của em là nhân viên kế toán. Rồi, mời bạn trai giới thiệu. Em xin tự giới thiệu, em tên là Nguyễn Tiến Thắng, 32 tuổi. Em tới từ Hà Tĩnh. Hiện tại em đang sinh sống và làm việc tại Bình Dương. Công việc của em hiện tại là kỹ sư quy trình cho một công ty sản xuất kính quang học. Nhiệm vụ của em là thiết lập quy trình để từ đầu đến cuối để sản xuất ra một sản phẩm. Về kỹ thuật đúng không? Dạ. Rồi. Mời bạn nữ giới thiệu trước, điểm mạnh điểm yếu của em là gì? Em thì được mọi người thường nhận xét là một người hướng nội. Nên là các công việc như nấu ăn, công việc gia đình là em có thể làm được ổn. Sở thích của em là thích mày mò những món ăn trên mạng và làm đồ handmade. Nhược điểm của em là em cũng hơi ít nói, ăn nói cũng không được khéo cho lắm. Mình có tật xấu gì không? Ở nhà là em thường thích người gọn gàng, sạch sẽ, nên là ở nhà nhiều khi mọi người mà làm cũng không vừa ý em là em cũng hay nói đi nói lại nhiều lần á. Hay cằn nhằn rồi đúng không? Nói cằn nhằn thì cũng không đúng đâu ạ. Tại vì em cũng nói 1-2 lần nhưng mọi người không làm thì em cũng không có Nói chỉ lại 1-2 nữa. lần thôi hả? Kỹ tính thôi chứ cũng không có cằn nhằn gì. Rồi bạn trai. Điểm mạnh của em thì em chơi được khá là nhiều môn thể thao. Khi yêu em rất là quan tâm bạn gái hết lòng. Về điểm yếu của em thì tính tình của em khá là thẳng thắn. Đôi lúc cũng làm người đối diện hoặc là không cảm thấy không có Khó chịu đó. khó chịu. Thẳng quá, dụ như người ta vậy mà nhìn vô thấy người ta xấu, mình nói nội xấu quá, xấu thì ghê. Thật sự nó nói là như vậy, nhưng mà nói vậy thì mất lòng ta. Dạ. Nhưng mà anh nghĩ thẳng quá cũng không tốt. Dạ. Ví dụ như nó anh cũng được, cũng dễ thương vậy thôi. Em muốn tìm một mẫu người bạn trai như thế nào? Về ngoại hình á, em muốn là anh ấy phải cao một chút, khoảng từ 1m65 trở lên thì càng tốt. Anh cao nhiêu anh? Em đạt chế độ min chị. Đó, em cứ nói những cái tiêu chuẩn với ảnh đi. Chỉ cần dễ nhìn, hiền lành. Về tính cách thì em muốn là một người có trách nhiệm với gia đình, đặc biệt là không hút thuốc. Anh không hút thuốc em. Rồi, khỏe luôn. Anh ơi, cho em hỏi là quê anh ở Hà Tĩnh không ạ? Đúng rồi em. Nhưng mà anh có xác định là lập nghiệp sinh sống ở Sài Gòn không ạ? Kế hoạch của anh thì anh hướng là định lập nghiệp và ổn định tại Bình Dương. Còn Bình Dương là cũng sau gần này Sài nếu Gòn. có cơ hội quen em thì có thể mình trao đổi và Dạ. có thể thay đổi cái có thể lên Sài Gòn sống cũng được. Sau này thấy hợp nhau thì chúng ta có thể chuyển công việc gần nhau hơn. Còn em trai, em muốn tìm người bạn gái như thế nào? Em muốn tìm một người về tính cách á, thì nhẹ nhàng, dịu dàng và hiền lành. Bao luôn, cái đây bao luôn. Bao luôn. Cái gì nữa, nói tôi nghe Còn coi. về ngoại hình thì cao khoảng từ 1,5 m trở lên là được. Da trắng. Da trắng hả? Dạ. Bao luôn, nửa cái bao. Tiếp. Hết rồi chị. Hết rồi hả? Em có yêu cầu gì tuổi tác không? Dạ, em muốn là từ 86 đến 90 ấy. Em trai sinh năm nhiêu? Em 85 chị. Nó lọt ra khùng chút xíu à. Ôi lọt ra khùng chút 85 xíu được không mà sao em. đâu. Khoan để coi bên Có đây quyền bạn sai gái người ta số. đi coi tuổi hay gì nè. Tại- 85 được không? Cái này cũng không phải là coi tuổi mà chỉ là ở nhà á, mẹ em nói là 2 tuổi này ở với nhau thì sợ là không có là thật là lắm. Em chỉ sợ là anh đấy Sợ lo xỉu thôi, á. còn em Đúng rồi, là đâu. phụ nữ đâu có lo nhiều. Trời, phát đạt hay không phải do mình cố gắng cài chứ. Để hỏi bạn nam coi. Bạn nam có coi tuổi gì không? Dạ, Dạ chào bạn. em không chị. Con gì cũng được phải không? Dạ con gì cũng được chị. Không có con không được à? Em là đang ở với ai? Hiện tại thì em đang ở với em trai. Ba mẹ em vẫn ở ngoài quê. Mình có điều gì mình không thích ở người phụ nữ nữa không? Đó là vô tâm chị. Không, cô này thì tề gia nội trợ, nhìn mặt là em thấy hiền thục liền. Những người như vậy không có vô tâm đâu. Chắc là Được ha? được. Em có ghen không? Dạ cũng có chút anh. Mình ghen cái nào đúng thì mình ghen. Ừ cũng được.
Em chào bạn anh. gái. Anh có tính hơi ghen đó, em sợ không? Em thì là một người là trung tình, nên là khi em đã xác định là quen ai là chỉ có một người đó thôi. Em có thích mơ mộng, có thích lãng mạn hay không? Chắc ai cũng một chút mơ mộng lãng mạn, nhưng mà đừng có xiên xúa quá là được. Vậy được ha. Em thích chừng nào đám cưới? Hai người có thể quen nhau khoảng 1 năm đến 5 rưỡi. Anh này lấy liền luôn, được không? Cái đó thì tùy thuộc vào tình cảm hai người. Không, ảnh là muốn lấy liền đó, phải yêu nhau là lấy đó. Thì lúc đó yêu nhau rồi, yêu nhau đủ lớn rồi. 6 tháng được không? Cái đó còn tùy vào hai người nữa. Anh thích 6 tháng đó. Em chịu không? Chịu không? Chịu không? Dạ được. Được rồi. Hôm nay mình đi với ai nè? Dạ em có đi với anh trai và các chị làm chung phòng với em ạ. Em chào anh Quỳnh Linh và chị Cát Tường xinh đẹp ạ. Em là anh trai của bé Lan. Sau thời gian theo dõi vừa rồi thì em thấy anh trai bên này cũng rất là ok. Em Ok. trai chứ sao anh trai được, em trai bên này. Dạ, em trai bên này ạ. Cảm ơn anh. Thì anh cũng thấy em là một người chính chắn, có công việc ổn định. Các cụ có từng nói là duyên phận tình ta. Đấy, duyên là do trời định, còn tình là do ta chọn. Hai em nên suy nghĩ và cho nhau một cái cơ hội. Cảm ơn anh. Còn em trai đi với ai? Em đi với anh họ, đồng nghiệp và những người bạn của em. Dạ em chào anh Quyền Linh và chị Cát Tường. Cũng chào quý vị khán giả. Anh là anh họ của Nguyễn Tiến Thắng. Nói bên em gái thì nhìn thấy cũng dễ thương, xinh gái, Cảm ơn nói anh chuyện ạ. cũng dễ hòa đồng, hai người nói chuyện cũng có hợp. Thì đây là cái chương trình tạo cái kết nối yêu thương cho hai đứa, nhưng mà hai đứa sẽ cho nhau một cái cơ hội và để tiến gần xa hơn. Rồi, cảm ơn em. Bây giờ chúng ta kéo màn lên cho hai bạn gặp mặt nha. Dạ. Kéo màn. Chúng ta có 2 phút trò chuyện. 2 phút bắt đầu. Anh chào em. Anh có món quà. Dạ, cảm ơn anh. Hôm nay em cũng có món quà do tự tay em làm. Tuy là không được tinh tế như của người ta, nhưng mà em mong là chúng ta có thể xích lại gần nhau như hai trái tim này. Rồi, anh cảm ơn em. Anh có cảm nhận gì về em không ạ? Lần đầu tiên gặp em thì anh thấy em rất là xinh. Dạ cảm Có ơn thể anh. hơn cả sự mong đợi của anh. Còn em thấy anh thế nào? Dạ em thấy anh là cũng cao giáo, hiền lành, nhìn cũng rất dễ mến. Không biết là anh có thích coi những phim kinh dị hay là kinh ma không ạ? Anh cũng ít xem phim kinh dị và phim ma. Em thì tuy là rất là hay bị hồi hộp, hay bị sợ bị giật mình á, nhưng mà em rất là khoái xem những phim đó. Em muốn hỏi anh là về cái việc ghen á, nhưng mà em thì em biết rõ con người em là người rất là trung tình. Em rất là thoải mái với mọi người xung quanh, có thể một bạn, mọi người kể bạn nam lẫn bạn nữ, khi mà quen biết bình thường thôi, nhưng mà khi họ chia sẻ tâm sự với em á thì em sẵn sàng là nhắn tin nói chuyện với họ thường xuyên. Không biết cái việc đó có ảnh hưởng gì, anh thấy như thế nào? Nói chung khi mình yêu thì mình dành thời gian cho người yêu rồi, nhưng mà mình cũng phải có một cái khoảng nào đó cho bạn bè, thì anh thấy điều đó là bình thường. Em nói là em trung tình cũng đúng là cái đúng với cái quan điểm về tình yêu của anh. Các bạn ở xa cũng khá xa đó. Hẹn hò thế nào? Khoảng cách từ Bình Dương lên Sài Gòn là đối với anh là gần. Em thì em rảnh gần hết là các tối trong tuần, cho nên em có thể sắp xếp thời gian tùy vào cái thời gian bạn nữ thôi. Còn em thì có thể cả tuần cũng được. Chạy nổi không mà hứa, nghe đã dữ vậy. Anh nghĩ là anh với em gặp đây là có một cái duyên. Anh thì không phải là một người đàn ông hoàn hảo, nhưng anh luôn luôn cố gắng thay đổi và tiếp thu những cái việc tốt để trở thành một người chồng và một người bố tốt trong tương lai. Bạn gái cảm nhận gì ở chàng trai đối diện? Em thấy anh ấy rất là hiền, chân thành, có thể dựa dẫm được. Bạn trai có hát bài hát nào để tặng bạn gái không? Có bao giờ chân trời xanh thế như mắt em lần đầu gặp anh, má em hồng hoa đào tươi thắm như tình yêu như mùa xuân đến. Xin hết ạ. Trời, đang Em, hay quá mà. Nghe hát thấy con tim có rung động chưa? Có chút thôi. Có chút đúng không? Dạ. Bây giờ nó còn cái này rung động hơn nữa nè. Em mở cái hộp quà đi.
Đứng lên, mạnh dạn lên còn chờ gì nữa. Anh xin phép đeo cho em được không ạ? Đáng lẽ em phải hát chiếc vòng cầu hôn đấy. Những giây phút này họ sẽ cảm nhận về nhau rất là thật đấy. Được không? Để anh cố gắng. Trời ơi, hú rồi. Và đeo xong rồi hai người nắm tay luôn đi. Chờ anh xin Đấy. phép nắm tay em ạ. Nắm hai tay luôn. Cảm Hai tay, nhận. nắm vào nhau. Mắt Nhìn thẳng nhau. vào mắt nhìn thẳng vào nhau. Hãy cho anh một cơ hội, anh sẽ là một bờ vai vững chãi của em. Được rồi. Đặt tay vào nút bấm đi hai em. Và bây giờ đến phút quan trọng của cuộc đời mình nha các bạn. Hãy suy nghĩ thật kỹ. Có thể nhắm mắt lại để cảm nhận được những cái gì chúng ta đã trao đổi với nhau từ nãy đến giờ. Suy nghĩ thật kỹ nha. 1 2 3. Hết thời gian. Nắm tay nhau đi. Nụ hôn đầu tiên đấy. Anh Bắt xin đầu. phép hôn anh nhé. Đấy, xin hôn. Từ để đi, để nguyên, để nguyên. Bạn tên là gì? Em tên là Trịnh Quân. Trịnh Quân. Tên em hai chữ thôi. Bao nhiêu tuổi? Em 86, 28 tuổi. 28. Làm nghề gì bạn? Em kinh doanh thời trang và cũng là thiết kế thời trang luôn. Thiết kế là kinh doanh luôn. Dạ, em làm ra những sản phẩm của mình và thợ của em may và em bán. Bằng áo bằng may đó hả? Thiết kế đó hả? Dạ. Thôi để tôi mời bạn nữ ra cái đã, cho người ta Thấy nghe chưa? với. Và bây giờ mời bạn nữ của chúng ta bước ra sân khấu. Wow, thời trang dữ lắm nha. Hai người Em này tên là gì, bao nhiêu tuổi? Em tên là Trần Hải Bình, năm nay 23 tuổi. Em làm nghề gì? Em làm nghề thiết kế quảng cáo. Một bên Rồi. thiết kế thời trang, một bên thiết kế quảng cáo, đụng hàng. Chị, thiết kế thời trang khác quảng cáo nhiều lắm chị. Chị biết mà miễn là thiết kế là nói chung cũng có đầu óc tư duy về nghệ thuật mới thiết kế được em. Em làm trong ngành này được bao nhiêu năm rồi? 2 năm. Ở ngoài những giờ đi làm thì em làm công việc gì? Đã làm gì? Ngoài những giờ đi làm thì em đam mê nhiếp ảnh. Năng động như thế này, duyên dáng xinh xắn như thế này sao ế được? Dạ tại vì chắc cá tính em mạnh quá. Mà bây giờ đàn ông người ta thích mẫu người phụ nữ duyên dáng, hiền lành, nhẹ nhàng phải thì không? đó em thì Mình không hơi được thô vậy. bạo xíu phải không? cá tính em mạnh có chị Cát Tường không? Cũng cỡ đó anh thấy ngồi cái thế là thấy cũng mạnh khỏe rồi đó. Nói chung á là cũng khó chịu như chị Cát Tường thì nó mới ế thôi. Không sao không sao. Bên đó là Hải Bình đúng Bình đúng không? Bên đây bên tên Quân là Bình Quân. Bình Quân không? Bạn bên kia là thiết kế quảng cáo. Tôi nghĩ rằng là bạn sẽ hỗ trợ bạn rất nhiều trong cái việc thiết kế thời trang. Em sản xuất và bạn ấy quảng cáo cho sản phẩm của em thì em nghĩ chắc là hợp. Quân à, bên đây mạnh lắm nha. Mạnh lắm à. Bên đó làm Thôi thì em ráng gồng. Ủa gồng hả anh? Đó thấy Anh chưa? có một gồng đi. Sao anh phải gồng anh? Anh nghe em mạnh. Mẫu người của Quân, người phụ nữ của Quân là sao Quân? Cái nhìn là em cảm thấy trong lòng là thích rồi. Nhưng mà thường bạn bè nhìn á bảo đó giờ mày quen tao thấy toàn là quen gấu với sư tử không. Mình vô rừng mình không gặp thỏ, toàn là gặp gấu không à. em thích gấu hay thích thỏ? Không, em thích sư tử. Em quan niệm thế nào về tình yêu? Trong tình yêu á là có sự mù quáng. Mù quáng? Lạ vậy ta? Có nghĩa giống như là em đang quen một người đó, mọi người xung quanh nhìn đều nhận xét là không thích. Và mình không quan trọng là mọi người nói gì. Mọi người chê cỡ nào chê miễn anh thích là được đúng không? Không vậy cũng hay chứ. Vậy là Mình mù yêu cho quáng mình hả? đâu phải yêu cho người khác đâu. Đúng rồi, vợ mình sợ, mình đâu sợ vợ ai. Em tự nhận xét em thì em thấy em là cỡ cọp hay beo hay là sư tử? Chắc cũng cỡ đó chị. Xưa giờ có bao nhiêu bạn trai rồi? Dạ ít lắm chị. Ít là mấy? Dưới 5 ngón tay được rồi. Mà tại sao chia tay em biết không? Thì cũng bởi vì cọp beo quá chị. Mình phải bớt lại, nếu mình biết được khuyết điểm của mình thì mình phải cố gắng đầm thắm xuống chút xíu giống như chị Tường vậy nè. Mà em vẫn muốn một người yêu bản chất của em hơn. Rồi em thích cái mẫu bạn trai người của em như thế nào? Em muốn đó là một người đàn ông phải bản lĩnh, có ý chí, tiến thủ. Mà đừng có nói nhiều quá là được rồi. Còn em thấy cô gái bên kia thế nào? Cảm nhận nãy giờ ra sao? Có vẻ giống hổ rồi. Hả? Giống hổ? Em thích con đó. Ưu điểm của em là gì?
Ưu điểm của em hả? Nó cũng là khuyết điểm. Nói chung là em cũng vui vẻ mọi người, lâu lâu cũng khùng điên. Khùng điên là sao em? Hồi bé trong lớp thì em là người hát rất dở, nhưng mà em sẵn sàng mặc xà rồng lên sân khấu múa. Anh nghĩ cái đó khùng điên dễ thương chứ. Sao em biết em hát dở? Thì thường thường em đi hát karaoke với bạn bè, thì mỗi lần mà em cất tiếng hát thì bạn bè hay lấy cái remote bấm vào bài khác. Em có thể hát thử vài câu chị nghe cái mức Hồi độ em dở. không hát. Anh hát đi anh. Em khùng tùy hứng. Không. Em có ủng hộ không? Em ủng hộ. Đó, bên đây bạn gái người ta ủng hộ. Em khùng tùy hứng. Thôi rồi, bạn nó từ chối rồi, bạn hát. Khán giả truyền hình chuyển luôn kênh không coi nữa à. Sở thích của bạn là làm gì? Sở thích của em là viết tiểu thuyết, vẽ tranh. Cũng hơi khùng giống như ảnh, nhưng mà em không có dám khùng trước mặt bạn bè đâu. Khùng gì nữa? Hay hát, hay nhảy múa một mình trong phòng á chị. Thì hai người dễ khùng, nhảy múa trong phòng cũng được vậy. Em hát thử một khúc chị nghe coi, chứ bây giờ em cứ trong phòng một mình không thì sao được. Mà giờ em không có thuộc lời làm sao đâu. Kệ đó. Em thuộc nhiêu em hát nhiêu, khùng mà. Không, em không có khùng như ảnh. Ảnh khùng mà, đúng rồi, em ít hơn. Anh dám khùng trước đám đông, còn em khùng trong phòng có một mình à. Hay là thôi để về nhà em hát cho ảnh được không anh? Thôi chưa có gì mà về nhà hát cho ảnh rồi. Hoài, ai cho về đâu mà cứ về nhà Trời đất ơi. Hát ở đây được người ta mới đem về. Nếu có một ngày em hy vọng là ngày mai sáng, đừng để em thêm buồn nhé. Hãy cho em một ngày mai tươi đẹp, và hãy cho em thêm một khoảnh khắc nhẹ nhàng. Bài lạ quá, tôi chưa bao giờ nghe bài này ông nội ơi. Em tùy hứng em hát mà. Ủa hát chị tự sáng tác hả? Hôm nay em không có lên được giọng nên anh thông cảm. Thôi được rồi, bây giờ cái quan điểm về tình yêu của em sao? Em nghĩ như thế nào về tình yêu? Em nghĩ trong tình yêu thì nên có sự nghiêm túc. Bây giờ lớp thanh niên trẻ có vẻ là mạnh tay quá, nhưng mà em thì em vẫn giữ cái truyền thống hơn. Ủa thanh niên mạnh tay là sao? Ý em nói cụ thể coi. Thì yêu là cứ tới bến xả láng đó anh, nhưng mà em khi yêu thì phải xác định là sau này phải có kết hôn rồi có này có kia gì đó, thì nói chung là nghiêm túc, phải có kết quả. Chuyện này nghe nó kỳ quá. Yêu là tới bến xả láng là sao? Đến quay hỏi coi là sao? Giờ thanh niên có câu yêu là chén á anh. Yêu là chén hả? Chén là ăn á. Ủa là sao ta? Ăn là ngon á. Yêu là chén là sao? Ăn là sao? Em không biết nữa. Cụ thể chút xíu thôi. Ngại quá anh. Nên nãy nói yêu thanh niên là yêu xả láng luôn hả? Còn em là quan niệm sao? Em yêu truyền thống. Có thể là sau không có duyên, không hợp, nhưng mà vẫn phải nghiêm túc. Không, cái này được, cái này được. Bây giờ nè, trước khi chị qua chị coi mặt anh Quân bên đó nè, thì bây giờ Bình có thể cho chị biết em thích cái mẫu người của em là như thế nào? Cao từ 1m75 trở lên, nặng từ 75 đến 80. Ngon luôn. Dạ, phải có body, nếu không 6 múi thì 4 múi cũng được. Nói chung phải có cơ bắp nha anh. Một múi. Cơ bắp lắm. Giòn có một múi được không chị? Đâu đứng lên chị coi coi. Ngon. Cao không? Ngon à. Nhiêu ký? Em là khoảng 76. Được. Anh đừng có để tóc dài nha, anh đừng để râu nữa. Không râu, không tóc. Quên, tóc không dài, lộn. Anh uống quăng được không em? Style gì đó hả? Thích uống vậy đó hả? Không, lâu lâu em cạo đầu cái rồi lâu lâu em uống vậy. Cũng model lắm nè, hai bên là hợp lắm nè. Đúng rồi. Hồi nãy còn cái đâu được cái bụng coi, mấy múi. Chắc được một múi. Dán cái bụng lên coi. Thôi chết luôn á. Vậy đâu có khùng. Tỉnh táo, đàng hoàng, đẹp trai, lịch sự, lịch thiệp. Cái mẫu người lý tưởng của em thì thế nào? Được á. Có cá tính, có cái gì đó chiều sâu. Khùng điên giống mình thì chắc cũng lâu lâu cũng có. Đại loại là giống như là Lê Cát Trọng Lý vậy á, giống như em thích cái cá tính mạnh như vậy đó hả? Bảo đảm kéo màn lên là thích liền luôn. Nhưng mà em thích những người giống như vậy. Anh thấy cô kia bên kia cá tính đó, mà anh thấy hình như em hiền quá, chưa cá tính bằng cô bên kia. Rồi chúng ta sẽ có 2 phút gặp nhau. Xin mời màn kéo lên. Bình tĩnh nha, coi chừng sư tử ăn thịt à. Hai phút bắt đầu. Chào em. Nói gì đi em? Em nghe là thường bên thiết kế thời trang là đàn ông hay có xu hướng đồng không, tính. anh thích phụ nữ. Không, anh cứng đen. Anh có gồng lên không? Không, anh cũng đang cố gồng nhưng mà
Không, anh khẳng định luôn, anh thích phụ nữ, anh không có thích đàn ông. Mặc dù là đi ra đường cũng nhiều đàn ông chọc anh. Thì cái đó để từ từ biết sau. Trời. Đó mình hiểu biết được. Cái này khó hiểu rồi nha. Thế thôi, bao giờ em mới biết, em muốn biết như thế nào. Cái đó thì xem ý anh có nghiêm túc không đã. Thôi, chắc hẹn sau sân khấu rồi anh Quyền Linh nha. Nó tùy hai người à. Hỏi anh đâu có quyết định được. Rồi tiếp. Ủa mà anh quê ở đâu vậy anh? Anh hả? Quê gốc ở đâu anh? Anh miền Trung. Anh Đà Nẵng. Em ở đâu? Em ở Nha Trang á anh. Ở Nha Trang hả? Cũng gần. Gần cái biển hay? Trời, Nha Trang là thành phố biển mà anh. Đúng rồi, Đà Nẵng cũng có biển, mình chung dòng nước biển. Vậy là vui rồi, có cái hợp nhau là vui rồi. Vậy em giống sư tử không? Chắc cũng không đến nỗi sư tử, chắc cũng gấu cái gì đó thôi. Hai người nói chuyện toàn thú vật không ta. Hết giờ. Hai bạn để tay nút bấm đi. Chúng ta sẽ có 3 khắc. Quyết định hay không quyết định. 1 2 3. Cũng hợp lắm. Hai người cao bằng nhau đấy. Cá tính thì bên kia cá tính mạnh hơn bên đây đấy. Bạn nghĩ thế nào về người bạn mà bạn đồng ý hẹn hò? Em cảm thấy mù quáng rồi đó. Còn bạn nữ, Dạ. bạn thấy thế nào mà bạn nhấn nút hẹn hò? Em nghĩ là sau sân khấu em sẽ tìm hiểu những thứ mà em muốn biết kỹ hơn. Còn bây giờ thì người nó nóng rần rần luôn đúng không? Rồi chúc mừng hai bạn. Giờ em coi thử bằng tay chị Tường coi làm sao nha. Em coi em. May mắn thì cũng có nhưng mà không bằng anh luôn. Sự nghiệp thì chắc không bằng anh Quyền Linh. Bây giờ mình bắt đầu tiếp em nha. Dạ. Và bây giờ mời cặp đôi thứ hai anh nhé. Dạ. Xin mời bạn trai. Bạn Nam bước ra cho may mắn nhất thôi. Chào. Chào anh Quyền Linh và chị Cát Tường ngồi cười bên kia. Chào em. Bạn tên là gì? Em tên là Võ Tấn Đạt, 32 tuổi. 32, làm nghề gì? Thẩm định con người. Thẩm định gì? Cái này lạ nha. Thẩm định con người hả? Là sao em? Là... Khoan, để chờ bạn kia ra bạn chờ nghe bạn luôn. nữ ra luôn nha. Cái và nghề bây giờ lạ mời quá. bạn nữ bước ra sân khấu. Em chào anh chị khán giả. Mời em ngồi. Em tên gì, năm nay bao nhiêu tuổi? Dạ em tên Hoàng Hà. Năm nay em 32 tuổi. 32 tuổi luôn. 32 mà trẻ dữ vậy, 32 nhìn có 27 thôi. Rồi bây giờ bạn bên đó nghe nè. Tôi bên đây cũng đang tò mò. Thẩm định con người. Ủa cái nghề rất là lạ bạn Đạt. Không, cái nghề nó lạ, em suy diễn thôi. Chứ thật ra cái nghề cũng rất là thông dụng. Nghề gì? Cho vay. Thẩm định con người coi người ta có vốn không rồi mới cho người ta vay đó. Làm tôi giật mình nó tự nhiên thì cho vay, tôi tưởng nó cho vay nặng lãi. Hồi đó giờ em có khi nào đi vay tiền chưa? Dạ chưa chị. Chưa hả? Em có cho vay không? Dạ có chị. Em cũng cho vay luôn? Dạ. Em cho ai vay sao? Do má em vay à. Em cho má em vay hả? Em có thu hồi vốn được cho em? Dạ chưa. Khi nào thu hồi? Nha, khi nào lấy chồng thu hồi. Sao vậy? Tự nhiên lấy chồng thì thu hồi chi? Làm của hồi môn chị. Đi lấy chồng là đi tay không, về nhà chồng, chồng nuôi. Tự nhiên mình đem của nhà mình đi qua nhà chồng chi? Không nên nha. 32 tuổi, thông minh cũng nhanh nhạy, cũng rất là năng động. Không lẽ bạn ế hả? Tại sao như này mà chưa lấy chồng em? Ba em có coi tử vi cho em rồi. Là nếu mà lấy chồng trễ á, thì em một đời chồng. Còn nếu là lấy chồng sớm thì em 2 đời chồng. Cho nên em từ từ em lấy chồng. Bây giờ em nghĩ là tới lúc để lấy chồng chưa? Dạ cũng đến lúc bắt đầu á chị. Bắt đầu rồi đó hả? Vậy bây giờ mẫu người của em cần tìm để lấy là như thế nào? Ba em có chấm tử vi luôn, nói cái người đó là người như thế nào không? Thứ nhất á, là năng động. Thứ hai á, là tính tình phải tốt. Tốt là sao? Tốt là gặp ai cũng cho vay đó. Thương người. Em nghĩ sao nếu một người chồng bằng tuổi mình? Cùng tuổi thì cũng tốt thôi. Mà cùng tuổi mà nếu giàu là giàu dữ lắm luôn đó. Chính Phất xác lên. Đó. Hai bên cho vay nữa, trời ơi, thật tiền để đâu cho hết. Không bên em có coi bói coi gì không? Em có khả năng xem được chỉ tay và đoán suy nghĩ người khác.
Hay gì hả? Thì bởi vậy em mới cho vay tính chấp được chứ. Mỗi lần cho vay là xem chỉ tay hả? Không, xem chỉ tay để cho khi gặp bạn gái thôi. Xem anh con đoán anh sao? Anh thì em đoán cũng được nhưng mà thích đoán bạn nữ hơn. Đoán anh thử một câu gì coi. Anh cũng yêu nhiều đấy. Đường công danh sự nghiệp cũng khá là thành công. Với lại đường may mắn của anh rất là rõ. Anh có tay giữ tiền, giàu lắm. Bây giờ vậy nè, bây giờ em coi thử bàn tay chị Tường coi làm sao nha. em coi qua cái ô cửa. Coi, đưa tay Tường Nam coi. tả nữ hữu đúng không? Đúng rồi. Rồi coi đi. Nói cho chuẩn nha, chuẩn là tôi làm mai, cho không chuẩn là tôi dẹp luôn à. Chị Tường thì quen ít người. Hả? Ít người yêu. Ít người yêu. Sự nghiệp thì chắc không bằng anh Quyền Linh. Gì nữa em? May mắn thì cũng có nhưng mà không bằng anh luôn. Chừng nào lấy được chồng? Tùy anh Quyền Linh quyết định. Sao vậy? Cái này được. Được cái này được nha, coi được à. Bây giờ ok. Ít người yêu. Cái vụ này cũng hay nè, coi tôi Cát Tường rồi. Bây giờ bạn thử thẩm định xem cái người này bên kia nói chuyện nãy giờ như thế nào. Về cái gì anh? Về con người. Về cảm nhận của Cảm em. nhận như thế nào đó. Em nghĩ bạn bên đó cũng thật thà, cũng thẳng tính, thương ba mẹ. Không thương. Thương sao cho vay? Thương mới cho vay anh. Bây giờ là trước khi chị qua chị coi mặt bạn bên kia nè, em không thích cái gì về người đàn ông? Em không thích người đàn ông mà hút thuốc lá. Sao vậy? Cô hút không? Không. Với bụng bự nữa. Bụng bự. Đàn ông bụng bự thì sang có gì đâu. Đàn bà bụng bự cũng sang như thường. Ủa nhưng mà hút thuốc lá thì đàn ông chị thấy cũng hay hút thuốc lá lắm. Sao em không chịu cho đàn ông hút thuốc lá? Tại vì á sau này á, vì lớn tuổi á chị, thì cái sức khỏe không có tốt và nó yếu toàn tập luôn chị. Yếu toàn tập là yếu cái gì? Yếu từ A đến Z luôn chị. Là yếu gì À, Z là yếu cái gì? Không thích yếu hả? Dạ không chị. Thích mạnh hả? Em, người tiêu chuẩn của em như thế nào? Tiêu chuẩn của em thì một người biết chia sẻ, cùng quan điểm, cùng chí hướng. Giờ coi kỹ cái chừng nào tôi lấy được chồng nè, coi lại đi. Chắc coi sao chị ơi, chứ nãy em nói câu anh Quyền Linh quyết định, giờ nói vậy nó không chính xác. Bây giờ lo cho cô bên kia hay lo cho cô này? Cô kia là lo được rồi. Được rồi, về bển đi. Không, chồng bụng con không anh có quyết bự. định cho. Rồi bụng không có Từ bự từ. là được rồi. Đôi mắt em là cửa ngõ tâm hồn. Mắt đẹp lắm. Anh nghĩ rằng em hôm nay may mắn gặp cô gái này đấy. Cũng có cá tính dễ thương và mắt rất là đẹp, rất là sâu sắc. Mái tóc thì khác em, tóc em kỳ quá. Mái tóc này sao chải lạ vậy? Không có anh, tại vì em chỉ có hợp với kiểu này thôi nên em chơi kiểu này luôn. Rồi cái màn lên. Chúng ta sẽ có 2 phút để trò chuyện, để hiểu nhau hơn. Và 2 phút quyết định. 2 phút bắt đầu. Anh có thói quen là hay tặng quà cho mọi người. Em cũng không ngoại lệ. Chúc tặng em được. may mắn. Cảm ơn anh. Có thói quen hay tặng quà nữa. Cái ước mơ lớn nhất trong đời em là gì? Em ước mơ lớn nhất của em là có một gia đình hạnh phúc. Anh cũng nghĩ vậy. Điều gì mà em sẽ làm đầu tiên sau ngày hôm nay? Em về ngủ anh. Trời, nghe nó buồn dễ sợ. Nói chung là anh cũng có khả năng xem chỉ tay. Thì anh Quyền Linh nãy nói anh là người may mắn thì đó là điều cũng đúng. Nhưng mà em biết, em thấy có đúng vậy không? Em không có biết coi chỉ tay, em chỉ toàn là người ta coi cho em không à. Ý anh nói là người yêu của anh là người may mắn đó. Người yêu anh đó hả? Hồi nãy ông coi chỉ tay người ta rồi đó. Chứ Ông tưởng ông coi tay tôi hả? Rồi sao? Hồi nãy coi rồi đó. Em có mấy bạn trai rồi, hồi nãy anh nói em là ít bạn trai đúng không? Em á hả? Để em đếm. Trước giờ em chưa đếm. Nói chung là biết để ý dai á thì em để ý từ hồi lớp 5 á, tại mới để ý trai rồi. Nhưng quan trọng là mình... Rồi hết giờ, bây giờ quyết định nè, nãy giờ là giỡn thôi đó, bây giờ thiệt nè. Nếu các bạn đồng ý hẹn hò, sau 3 tiếng đếm chúng ta hãy nhấn nút. Còn nếu không nhấn nút có nghĩa là chúng ta đã bỏ cái cơ hội hẹn hò với nhau. 1. Nhớ là bấm liền chứ đừng có tới 3 rồi không là coi chỉ tay coi nên bấm hay không là trễ nha. 2.
giờ. Thế là một nửa trái tim. Đánh lỗi gì? Tại sao bạn không chọn mà anh này? Anh dễ thương mà. Em cũng không biết nữa. Chắc là cảm nhận. Cảm nhận. Do cảm nhận đúng không? Dạ em không có biết, nói chung là chắc lẽ cái duyên cái nợ từ tính sau à. Nó chưa tới đúng không? Biết làm sao được, cái duyên cái nợ chưa tới thì chúng ta đành phải chịu vậy thôi. Nhưng mong hai bạn sẽ trở thành những người bạn rất là thân quen với nhau trong cuộc sống. Một nữa cảm ơn hai bạn đã tham gia. Tại vì em là một người dễ thương mà, luôn welcome tất cả mọi người. MC đứng hình. Tôi đứng hình luôn. Còn bạn trai, tại sao bạn lại đồng ý chọn bạn gái? Bạn ấy rất là dễ thương à. Nói chung hai bạn này rất là hợp nhau ở chỗ mỗi người đeo mắt kiếng giống nhau. Đừng có chuyện lớn. Thôi sao cũng cảm ơn hai bạn rất là nhiều và chúc hai bạn có những trải nghiệm thật là thú vị trong cái con đường tìm hiểu lẫn nhau. Trời ơi, hôm nay cạo râu sạch quá. Cái gì có sự nam tính hả? Trời ơi, cái tiêu chuẩn này lạ vậy ta. Râu thì chắc tôi có nhiều hơn à. Anh Linh ơi. Hả? Bình thường thì em hay reo hò, em hay là coi như là em cũng thêm dặm mắm dặm muối vô khi mà thấy một cái nhân vật nữ nào đó xuất hiện. Nhưng mà khi bạn gái này bước ra thì em chỉ im lặng xích xoa và vỗ tay thôi. Bởi vì là không còn cái từ nào mà để có thể diễn tả được sự duyên dáng, đáng yêu và khả ái của cô ấy anh à. Hình như anh thấy khán giả vỗ tay thật to, tức là cái khả năng sắc sảo càng to. Em ơi, em tên gì? Em là Ngân. Ngân. Em bao nhiêu tuổi? Năm nay em 23 tuổi. Ngân 23 tuổi, Ngân làm gì nè? Dạ em là nhân viên văn phòng ạ. Nhân viên văn phòng. Vậy là công việc hàng ngày của em tất nhiên là cũng sẽ tiếp xúc được rất là nhiều các đồng nghiệp phải không? Dạ. Vậy mà chưa có ai hẹn hò sao? Thì bữa nay có nè. Thì em hỏi tí đó mà, anh nôn Từ lắm từ đó, để em chàng giận trai anh tôi đó. ra cái đã. Để từ nghe thông tin không có hết. Và bây giờ chàng trai chúng ta sẽ làm nghề gì đây? Bao nhiêu tuổi? Xin mời chàng trai. Chào bạn. Xin mời bạn. Wow. Tôi đoán không lầm, hình như sếp à nha. Mời ngồi, mời ngồi. Sếp hả anh? Sếp nha. Bên đây làm nhân viên thôi. Bạn tên là gì? Em tên là Lê Bật Xuân. Tên cũng rất là lạ ha. Bật Xuân tức là mùa xuân rồi trỗi dậy đúng không? Kiểu qua mùa đông là bật lên mùa xuân đó. Bạn bao nhiêu tuổi rồi? Dạ em sinh năm 85, 28 tuổi. 28 tuổi. Làm nghề gì? Em là chuyên viên kinh doanh của tập đoàn Hợp Nhất. Chuyên viên kinh doanh, bên kia là nhân viên văn phòng. Thôi bây giờ để em khai thác bạn gái em một tí nữa, là tiếp xúc nhiều với đối tượng khách hàng cũng như các đồng nghiệp, mà tại sao em chưa tìm được đối tượng hẹn hò cho mình hả? Thứ nhất là đồng nghiệp công ty thì em nghĩ rằng có chủ hết rồi, mình không thể hái lung tung được. Rồi còn khách hàng thì chỉ có đại gia và đại thiếu gia thôi. Mà đại gia thì lại là quá tuổi, còn đại thiếu gia thì lại còn bé quá. Công việc của em là em tiếp xúc nhiều vậy, chắc là em có nhiều cái ưu điểm. Em tự giới thiệu về bản thân mình đi. Em là người rất là hoàn hảo. Hoàn hảo nha. Vui vẻ, nhiệt tình. Ưu điểm vui vẻ, hoạt bát, tự tin. Đó bên kia sao, chứ bên đây là nhiều ưu điểm dữ lắm luôn. Ở bên kia đó là thiếu gia không thích nè, đại gia không thích nè. Bên đây nhiều gia thích hơn. Nhiều gia. Bạn cũng làm văn phòng nhiều đúng không? Dạ. Tiếp xúc rất nhiều đẹp trai thế này. Tại sao bạn vẫn sắc ế? Em tiếp xúc nhiều nhưng mà toàn tiếp xúc với các bà các cô nữa. Cũng giống bên kia luôn. Các cậu, các em nhỏ. Đây các bà các cô. Dạ. Thành ra là chưa tìm được hả? Dạ. Hay là bạn nhát quá? Dạ không nhát ạ. Bạo quá nên đôi khi là cái sự mạnh bạo quá của mình thì khiến cho con gái có cảm giác như là anh này có người yêu rồi. Cái gì mạnh bạo? Ý bạn nói nếu Mạnh mạnh bạo quá, mạnh bạo quá. Mạnh bạo quá thì người ta tưởng có người yêu rồi. Dạ. Nhưng mà thật sự là tôi không tin là bạn đẹp trai thế này mà bạn chưa có người yêu. Đúng rồi, ai như anh mà. Ai nghĩ vậy hả? Đúng rồi ạ. Thế nên là ế. Nhưng thật sự là hồi đó giờ bạn có trải qua mối tình nào chưa? Dạ có. Có hả? Dạ. Mấy mối? Đếm thì 3 mối ạ. Mối nào dài nhất? Mối đầu ạ. Bao nhiêu lâu? 3 năm ạ. Mối ngắn nhất? 1 năm ạ. Lý do tại sao không đến với nhau được? Tại vì cứ đến với em là cô ấy đi lấy chồng thì... Trời Vì vậy? Cứ đến mình là đi lấy chồng? Dạ vâng. Mình phải tìm ra nguyên nhân tại sao chứ. Có thể là do khuyết điểm của bạn nhiều quá. Không có. Không có khuyết điểm. Bạn là người hoàn thiện giống như bên kia luôn. Thôi để em hỏi bên này nè. Em ơi, em đã yêu bao giờ chưa? Dạ rồi ạ. Rồi tại sao những cái mối tình đó không được? Hoàn cảnh đưa đẩy. Hoàn cảnh đưa đẩy, sao em không đẩy đưa lại?
Tại vì hai người sống ở hai nơi khác nhau ạ. Cái gọi là xa mặt cách lòng. Dạ không. Chứ sao? Yêu nhau không thể đến được với nhau. Yêu nhau mà không đến được với nhau Nên chia tay là tốt cho cả hai ạ. Chia tay sớm bớt đau khổ. Dạ. Chị thấy em rất là phóng khoáng nè. Thì em có sẵn sàng là tỏ tình hay là mình phải thể hiện trước không? Rất là nên. Bên đó có dám đón nhận không? Chứ bên đây là dám thể hiện rồi đó. Dễ gì tỏ tình trước, dễ gì không nhận. Có một sự chấp nhận nhẹ. Chấp nhận nhẹ. Rồi, bởi vì thường thì em chưa bao giờ phải để cho bạn gái tỏ tình trước em. Nếu bạn gái tỏ tình trước thì em nghĩ người con gái nó như thế nào? Đồng ý luôn ạ. Từ từ, bên đó khoan mừng vội. Người ta sẵn sàng tỏ tình trước với điều kiện bên kia phải đáp ứng được những cái yêu cầu của bên này, đúng không em? Dạ. Cái người đàn ông lý tưởng của em như thế nào? Em nói lớn bên kia nghe coi bên kia có đáp ứng được hay không. Anh trai ơi nghe giùm em nha. Anh trai ơi nghe giùm em nha. Anh nghe đây em ơi. Thứ nhất anh phải là con trai nha anh. Chuẩn nghe em ạ. Đúng rồi. Một lát anh Linh kiểm tra mấy cái đó giùm em nha. Rồi tiếp. Thì con trai phải mạnh mẽ. Mạnh bên đây rất mạnh á. Rồi. Tôi thấy mạnh lắm á. Gì nữa? Có nụ cười tỏa nắng. Nụ cười tỏa nắng. Bây giờ đang ngồi trong phim trường không thấy nắng. Cười thử coi có tỏa nắng không? Dạ, tỏa nắng thì không to. Rồi em cười xong mà tự nhiên giờ nghe trời mưa cái là chết luôn. Em thường là cười kiểu này. Em đâu hàm dưới vì hàm dưới em xấu. Coi gì khó à nha. Có nắng không anh? Có hơi. Có hả? Rồi tiếp còn gì nữa không em? Lông râu đầy đủ. Lông râu đầy đủ. Cái gì? Dạ lông râu đầy đủ. Trời ơi anh Linh ơi, hôm nay em cạo râu sạch quá. Em nghĩ đó là biểu hiện của sự nam tính rồi ạ. Trời ơi, sao cái tiêu chuẩn này lạ vậy ta? Râu thì chắc tôi có nhiều hơn à. Có không? Có không? Dạ em không có. Chết rồi, một không có rồi. Sao mình vớt lại còn gì nữa không em? Ra đường phải đẹp và thơm ạ. Thơm. Có, bạn này hôm nay nhờ nước hoa của bạn. Có xịt nước hoa. Còn ở nhà không xịt nước hoa con không biết à nha. Em chỉ nói là ra đường thôi. Còn gì nữa không? Dạ đủ rồi ạ. Bạn đáp ứng được bao nhiêu nhu cầu của bạn gái không kia? Tới 90% anh ạ. Tuy nhiên cái điều khoản mà lông râu đầy đủ em sợ quá. Người ta chỉ bán thuốc rụng lông, giờ con bán thuốc mọc lông. Có hả? Có. Thế anh đủ em ạ. Mấy người mà rụng tóc á, ta mua thuốc ta về tới ấy thì bạn mua thuốc đó được. Rồi bây giờ tiêu chuẩn bạn nữ của bạn như thế nào? Thứ nhất là phải có cá tính vui vẻ này. Nói chuyện với em là phải hợp gu, hiểu biết về nhiều vấn đề, đủ khả năng chém gió. Chém gió hả? Tò mò quá, tôi phải chém gió trước đây nè. Bây giờ nói tóm lại á là hồi nãy giờ nghe nói chuyện là thấy hợp gu rồi. Tại vì bên kia đã có một cái sự thích nhẹ bên này. Bây giờ muốn nó thích cho nó nặng chút xíu rồi, chứ phải dòm cái mới biết coi có nặng không. 7-8 kg ạ. 7-8 kg được không em? Hay nặng quá? Hơi quá. Hơi quá là bớt xuống chút xíu đi. Tập thể thao vào. Em chào chị. Xoay cái bụng qua coi. Tại vì nghe nặng quá mà phải có bụng. Khó bụng rồi ạ. Dạ. Được. Duyên. Em ơi được em ơi được. Đừng có nói lớn nó chậm. Được. Hết. Bảo đảm rồi đó, thấy tôi nghĩ rồi. Anh cặp mắt kiến. Để anh kiểm tra thấy em thử coi sao. Bên đây nụ cười tỏa nắng. Bên kia Yên tâm. Không biết nụ cười thế nào đây. Em cười cái coi em. Trời ơi. Nụ cười tỏa khói. Anh nói với em nghe. Thật sự mà nói nha. Người ta nói á, nhìn con gái mà mũm mĩm chút á, múp míp chút á, mập mạp chút, nó đã lắm. Y chang vậy luôn. Anh ơi, múp đều à anh? Đều. Không, thấy sao? Em cảm nhận thế nào? Có muốn gặp mặt không? Từ từ anh ạ. Từ từ nữa hả? Em muốn tìm hiểu gì nữa? Tại vì thấy múp quá. Em múp rồi, giờ hai đứa múp thì sợ. Rồi, bây giờ chúng ta chuẩn bị gặp nhau để xem các bạn có cảm nhận được và có hẹn hò hay không. Hồi hộp không? Chuẩn bị. Chúng ta sẽ có 2 phút trò chuyện với nhau và có đồng ý hẹn hò hay không. Chuẩn bị, màn kéo lên.
Sao? Đủ toàn năng không em? Em thấy âm u một tí rồi. Anh bảo rồi, anh chỉ thiếu một cái tiêu chuẩn của em đó là... Nhưng mà anh Quyền Linh là giới thiệu anh địa chỉ mua thuốc rồi. Yên tâm. Nhưng mà bạn có muốn mua thuốc không? Em không thích con trai miền Bắc. Dạ. Lý do tại sao em? Tại vì con trai miền Bắc đưa đẩy nhiều quá em không thích. Đưa đẩy nhiều quá. Tại vì em thấy tình duyên của em đã đưa đẩy lắm rồi. Đưa đẩy mình lại đẩy đưa lại sao đâu. Chị cũng lại bảo là... Em không thích. Không thích không? Hết thời gian. Mặc dù một bên đã nói rằng là em không thích con trai miền Bắc, nhưng trong ánh mắt của cô ấy hình như có điều gì cũng còn bí ẩn nữa. Chúng ta chuẩn bị chạm tay vào nút. Nếu bạn đồng ý hẹn hò với bạn trai bên kia thì bạn hãy ấn nút. Còn bạn không đồng ý thì bạn không ấn nút. Nào, sẵn sàng. Không biết rằng hai cái nút có ấn hay không. Anh làm em hồi hộp thêm anh Linh ơi. 1 2 3 bắt đầu. Sao vậy em? Ủa sao vậy? Em nói em không thích người Bắc mà. Thấy chưa, Sao tôi em thấy ấn nút? hình như bạn ấy nói như vậy nhưng trong ánh mắt ấy có điều gì bí ẩn. Tại sao lại như vậy hả bạn? Nói cho mọi người coi. Em nghĩ rằng thà hốt lầm còn hơn bỏ sót. Cái slogan này ấn tượng rồi nha. Bạn cảm nhận thế nào mà khi mà bạn gái nói như vậy? Khi mà bạn gái nói là không thích trai Bắc thì em rất là lo lắng. Vốn nghĩ là trai Bắc bây giờ được làm thế nào thay quê được. Bảo lông không có thì em còn mua thuốc là chưa bảo. Giờ trai Bắc bảo trai Nam không được. Nhưng mà giờ người ta hốt rồi đó thì cảm giác làm sao khi người ta đòi hốt? Hơi hồi hộp. Vì chưa cô nào đòi hốt em mà toàn em hốt rồi. Hai bạn có thể nắm tay nhau cảm nhận như thế nào? Mời hai bạn. Mời hai bạn nắm tay nhau để cảm nhận. Có phải bắt đối tác đâu, bắt tay. Không phải là bắt tay mà Không phải là bắt tay, nắm nắm tay nhau. Nắm tay nó khác bắt tay Rồi, em mà. bạn cảm nhận thế nào với cái nắm tay đó? Có vẻ mạnh mẽ. Bây giờ chị thay mặt. Xin chào anh Quyền Linh, chào chị MC bên đó. Em là sorry run quá. Không sao, thoải mái đi. Dạ. Rồi. Em nói lại được không? Được. Dạ. Em chào MC Quyền Linh ạ. Chào chị Ngọc Lan. Chị Ngọc Lan. Chào bạn nữ bên đó và chào mọi người trong trường quay. Em tên là Vũ Đức Hùng. Năm nay 34 tuổi, hiện đang làm cho một công ty phần mềm. Dạ. Làm ở đâu Hùng? Dạ làm quận 7 ạ. Quận 7. Quê Hùng ở đâu? Dạ Ninh Bình ạ. Vũ Đức Hùng, quê Ninh Bình nha, làm quận 7 nha. 34 tuổi. 34 tuổi. Dạ. Rồi xin mời bạn nữ. Dạ em chào chị Quỳnh Lan ạ. Em chào anh Quyền Linh. Chào bạn. em. Dạ chào anh bên kia và chào tất cả quý vị đang có mặt tại cuộc ngày hôm nay. Dạ em tên là Trần Huyền Trang, năm nay em 33 tuổi. Thì hiện tại bây giờ em đang làm cho công ty xuất khẩu da cá sấu, túi cá sấu á mọi người. Với lại em kinh doanh online thêm ạ. Thì dạ. Hiện tại thì Trang đang ở đâu? Dạ em hiện tại đang ở Tân Bình ạ. Ở Tân Bình hả? Dạ, Tân Bình. Trang ở Tân Bình, 33 tuổi. Đây là 34 hơn tuổi ha. Nói chung là cũng hợp lý đó. Bây giờ em hãy nói cho nhà gái biết là mình có những điểm mạnh, điểm yếu thế nào. Chắc em nói điểm yếu Rồi. trước ha. Đức Hùng nói điểm yếu đi. Điểm yếu thì chắc là em không cao lắm. Em cao có dưới 1m7. Không, vậy cũng được Dạ. rồi. Điểm yếu nữa thì chắc là hơi nhút nhát khi mà chưa quen ấy. Chưa quen là hơi nhút nhát. Còn quen rồi mạnh bạo lắm đúng không? Quen rồi thì có nhiều cái để thì chắc điểm yếu vậy thôi. Còn điểm mạnh thì nói chung em cũng hài hước, cũng biết chiều. Dạ. Rồi công việc thì cũng tốt. Dạ. Có sức khỏe đó. Sức khỏe. Dạ. Có sức khỏe nữa. Dạ. Có sức khỏe là sao ta? Sức khỏe là người ta chơi thể thao nhiều đó, người ta khỏe mạnh đó. Vâng. Nói chung là sức khỏe thì rất là chăm lo và rất yêu thích thể thao. Đúng rồi, Dạ. vậy tốt rồi. Điểm yếu của mình là ngoài cái việc là mình hơi thấp người, rồi mình hơi nhút nhát nữa thôi, rồi còn gì nữa không? Nói chung cũng vậy thôi hả? Vậy thôi ạ. Chắc vậy là hơi hoàn hảo đó. Vậy thôi, đàn trai có nhiêu đó thôi đó. Rồi bây giờ mình nói về điểm mạnh và điểm yếu của mình đi nhà gái. Dạ em xin giới thiệu là em thì cũng do là em làm kinh doanh á chị, thành ra là em cũng giao tiếp khá là tốt. Có thể là nấu ăn được và em rất là giỏi làm các món bánh.
Thích làm bánh, Dạ giỏi làm đúng rồi, bánh. dạ đúng rồi. Ừm, Còn gì nữa không? Còn gì nữa mình show ra hết cho người ta nghe. Hiện tại thì em thấy điểm mạnh em cũng không có nhiều chị. Em cũng nhiều lắm. Em còn một cái điểm mạnh rất là lớn nữa là em rất là xinh đẹp. Em cảm ơn chị nha. Thì với cái thứ hai nữa là em rất là thích các cái môn mà thể thao á chị, tức là các cái môn thể thao vận động mạnh á. Em rất Nhà là thích trai leo thấy núi. mạnh gì thể thao đó nha. Dạ vậy thì cùng sở thích với em rồi á anh. Ủa vậy hả? Dạ, em rất là thích leo núi và em thích chơi các cái môn ví dụ như tennis rồi á chị, những cái Thích môn leo mà vận núi động. hả? Dạ đúng rồi. Em Đức thích leo Hùng có núi thích lắm. leo núi không Đức Hùng? Dạ em mới đi có một lần. nhưng mà em thích. Thích Dạ. luôn đúng không? Dạ. Tennis em là chơi tennis khoảng 12 năm rồi. Trời ơi. Hai bạn này vậy là hợp nhau quá. Rồi. Rồi còn điểm yếu của mình? Dạ, do là công việc của em là vừa làm công ty vừa online chị, thành ra là nhiều khi là em hơi thức khuya, dậy thì nó hơi muộn một xíu cho nên là em không thể nào mà cái vấn Tôi đề nghe về. nãy giờ khen nhà gái xinh quá, qua tôi xem mặt nhà gái. Dạ em chào anh. Xinh thiệt. Ta nói rồi mà. Xinh thiệt hả? Nhà trai bên kia thì không cao lắm, 1m68 nhưng mà cũng mảnh trai lắm. Nhà gái có mấy mối tình rồi? Em mới có một mối tình là gọi là duy nhất này. Dạ. Một mối tình thôi hả? Dạ, còn các cái mối tình mà yêu mới tìm hiểu thì không em tính đúng không? Dạ Mối không tình nó tính. dài không? Dạ 2 năm. 2 năm. Lý Dạ. do sao chia tay? Do là anh đó là bộ đội mà anh ở xa quá. Sao quá? Vậy là không thích yêu xa đúng không? Dạ cũng không phải, mà do là nhiều khi trong quân đội không có thể sắp xếp được thường xuyên gặp nhau đã Đúng xa rồi, yêu bộ đội phải hy sinh cái cá nhân của mình, bởi bộ đội là kỷ luật quân đội là phải trực chiến này kia nữa. Dạ. Nhưng mà nhà gái rồi nhà ở đâu mà quê đâu mà tiếng nó lạ lạ nha. Dạ em gốc ở Hà Tĩnh á. Đúng rồi. Dạ. Sao nghe tiếng là lạ. Nhà trai qua coi đi. Thôi, nhà trai tôi cũng bảnh trai lắm á. Thiệt không? Đây, Chứ là rồi. thấy bên đây là Mời về cái bà phần mối hình là qua đẹp rồi thăm đó. nhà trai đi. Em tò mò lắm chị. Xem Để thử. chị qua chị có chứ cho. Đó. Chào em. Rồi. Không cũng được em ơi, được Sao lắm cũng được. á. Sao cũng được. Mà hơi bị được. Đó. Sáng Hơi sủa. thấp người nhưng mà tướng tá rất là cân đối. Không quan trọng là nụ cười. Mà mũi sáng đâu cười cái tỏa nắng cho chị coi coi. Đó, chờ có nắng nó mới tỏa. Có răng khểnh có duyên lắm đó nha. Trời ơi. Sao mình bao nhiêu mối tình rồi cưng? 3. 3 mối tình rồi. Hơn kia 2 mối đó. Những mối tình nào mà anh sâu sắc nhất? Thì cũng có một mối tình khá sâu sắc lâu rồi, 8 năm rồi. 8 năm. Tức là cách đây 8 năm hay là yêu nhau 8 năm? Không, cách đây 8 năm. Tụi nó yêu nhau 8 năm. Còn yêu nhau có 2 năm thôi. Sao chia tay? Thì tại lúc đó cũng còn trẻ nên là có nhiều cái mình chưa có hiểu chuyện ấy. Nên là làm cho mọi thứ nó không được suôn sẻ lắm. Chia tay thôi. Cách đây 8 năm thì lúc đó chị mới có khoảng 24 tuổi. Rồi là chưa chín chắn lắm hả? Chín chắn lắm. Dạ. Bây giờ ta chín mùi luôn rồi giờ đó. chín chưa? Giờ chắc là khê rồi. Giờ khê. Bây giờ muốn tìm người thế nào thông báo chị Ngọc Lan biết đi. Bây giờ em muốn tìm cái người bạn gái mà như thế nào, ngoại hình như thế nào, tính tình như thế nào? Thì về ngoại hình thì nói chung là dễ thương, trẻ trung, tính thì dịu dàng đầm đầm một tí. Tất nhiên là vẫn vui vẻ nhưng mà không có sốc nổi đấy. Y chang bên đây luôn. Bên đây là y chang luôn. Rồi, vừa đẹp vừa dễ thương mà cũng đầm thắm lắm. Dạ. Vâng, thì hên quá. Em thích con gái tóc dài tóc ngắn? Thực ra không quan trọng là đẹp thôi, chứ dài ngắn được hết. Nhưng với chị Ngọc Lan tóc ngắn xinh hơn. Dạ. Cảm ơn anh. Không mà nói đi, thích con gái tóc dài tóc ngắn. Nếu mà để phải chọn giữa hai bên thì thích dài hơn. Thích dài đúng không? Rồi chút mở rào cho coi. Tóc bên đây ngắn ngủn hơn ngắn tóc tôi nữa đó. Có mẫu hình lý tưởng nào không Đức Hùng? Dạ thì cũng có. Ví dụ em là fan của Mizu. Mizu hả? Dạ. Bên kia có gương mặt hơi khả ái đó. Dạ. Thật ra cô gái bên kia rất là xinh, gương mặt rất là phúc hậu khả ái luôn. Dạ. Có cái nét xinh khác Mizu, nhưng mà anh tin chắc rằng em sẽ rất là hài lòng với gương mặt bên kia. Bên đây người Anh ta là rất là dễ thương, nãy dễ giờ thương ta lắm. nói rồi. Bây giờ là cô gái bên kia hãy nói cho nhà trai biết là mình muốn cái mẫu hình lý tưởng như thế nào. Dạ em là cũng khá cao anh, em cao 1m65 luôn á.
Thì nhiều khi công việc rồi đi làm cũng phải mang guốc thì chắc phải tầm hơn 1m7 cơ. Thì về ngoại hình thì em cũng không cần bạn nam phải cao quá, nhưng mà ít nhất cũng phải tầm tầm với em đổ lên. Tầm em đổ lên. Tầm Thì, tầm bên đây có dài một khúc luôn không sao đâu. Bên kia mai mốt mang dài, chịu khó mang dài tất 2 đồ á. Đúng rồi. Đúng là bữa nay có dài độ thì không sao đâu anh. Được hết ạ. Với lại ngoại hình thì dễ nhìn được rồi anh ơi. Nhưng mà em thích mẫu hình tầm như anh Quyền Linh là được ạ. Do là em rất là hay xem những cái chương trình thiện nguyện của anh á anh. Cho nên là em rất là thích anh luôn. Thấy chưa? Gọi là fan cứng luôn rồi đó. Bây giờ á là mẫu hình lý tưởng á, là phải đi làm thiện nguyện nhiều lên. Dạ. Thật ra làm điều đó tốt, tự nhiên mình làm điều tốt á, tự nhiên nó tỏa ánh nắng. Người mình nó đẹp nó đẹp mà nha. Đúng rồi đấy. Vậy thôi đó. Thành ra các cô bây giờ hay nói giống mẫu giống Quỳnh Linh, bởi Quỳnh Linh đi làm thiện nguyện nhiều. Thành ra tôi thông báo với nhà trai nha, những người đến đây mình làm từ thiện trước khi đến đây đi. Ok. Bây giờ là nè, rõ. đó là những cái điều mà em thích, em mong muốn ở một người bạn trai tương lai. Vậy thì em có cái điều gì mà em không thích ở người bạn trai tương lai thì nói ra luôn. Dạ vâng. Em thích một người con trai mà quen em là phải tự lập. Dạ, không có phụ thuộc vào gia đình. Với cái thứ hai nữa là ví dụ như sau này bọn em cũng lớn tuổi rồi chị, nếu mà tiến đến hôn nhân thì bọn em muốn là ở riêng chứ không ở chung gia đình. Dạ. Còn về công việc thì chỉ cần bạn nó có tính tiến thủ thôi, chứ em cũng không cần phải làm quá giàu hoặc là như thế nào, chỉ cần tiến thủ và có ý chí trong công việc là được. Là cần người ý chí thôi. Dạ đúng không, rồi. Không cần người quá giàu. Dạ. Bên đây có ý không? Dạ. Có ý có chí không? Nói chung là cũng tốt đấy, cái khoản đấy là tốt lắm. Dạ. Có ý chí nha. Dạ, em cũng ra đi làm từ nhỏ, đi học xa nhà thì cũng là từ nhỏ rồi, nên là rất là độc lập. Và nhưng mà anh ơi, dạ. Có điểm quan trọng là em là thường dậy rất là muộn, cho nên là có bạn nào mà biết nấu ăn nấu buổi sáng cho em nữa càng tốt. Cái quan trọng. Biết nấu ăn không? Dạ. Hùng chứ, em biết nấu ăn không? Em biết ạ. Nấu buổi sáng được không? Buổi nào thì cũng nấu được thôi. Mà giờ có sẵn sàng để mà sáng nào cũng dậy nấu buổi sáng giùm cho bạn gái được không? Sáng nào cũng nấu thì chắc là hơi cực á. Chắc là cũng phải tùy. Chắc buổi được buổi không. Nhiều khi không, cái đấy nói thật. Mình nói là sáng nào mình cũng nấu thì là nói dóc á. Chính xác. Nhiều khi ta nấu bữa trước ta để bữa sau ăn cũng được. Không, trả lời vậy chịu nè. Không. Trả lời chịu nè. Nói nếu mà nói bữa nào cũng nấu được là nói dốc. Đúng rồi. Đó. Không ai bữa nào nấu được hết trơn á. Đúng rồi chị. Nhiều khi ta nấu một bữa ta để ăn 7 bữa cũng được. Để tủ lạnh. Chưa phải. Đau bụng quá anh ơi. Đau bụng quá đúng không? Ví dụ có thể nói là bữa nào mệt quá thì thôi hai đứa đi ăn ngoài thì còn có lý. Có gì đâu, mình mua trứng gà nè để trong nhà nè, bánh mì sandwich nè, rồi á là mình mua trứng mùi vịt muối nè, mình mua dưa mắm nè, mua để dù bữa ăn cháo trắng rồi bữa ăn bánh mì ốc la rồi hột vịt muối cháo đủ thứ hết. Thành ra cứ để một tuần. Ở nước ngoài ta để trong tủ lạnh tuần ta ăn không à, đúng không? Nhưng mà thôi chịu nấu buổi sáng là được rồi. Rồi, vậy là được ha cô gái. Vậy là được rồi. Chịu rồi. Không cũng được ha. Dạ chịu rồi đấy. Chịu rồi đó. Hôm nay em gái đi với ai? Dạ em đi cùng với bạn em ạ. Dạ. Rồi cho hỏi ý kiến bạn em coi thấy nhà trai sao nè. Trước tiên thì cho em xin phép được chào anh Quyền Linh và chị Lan. Chào em. Và xin chào nhà trai cũng như tất cả các bạn đang xem trên đài. Thì em là Quang Minh, là bạn của Trang, cũng là hai đứa chưa khá là thân với nhau. Dạ, thì nhận xét chung về nhà trai thì cũng đẹp, thua tôi chút xíu thôi. Thì kém tôi chút xíu. Về thân hình cân đối thì chắc cũng ngang tầm. Thể thao thì cũng yêu thích, đấy cũng là một cái mà phải xem xét lại. Tại vì Trang cũng là một người rất thích thể thao, và đặc biệt Trang cũng thích một người đàn ông hài hước. Đó, thực ra bạn này cũng có cái điểm để mà Trang thu hút được. Cảm ơn anh. Đó là những cái gì mà cô ấy thích mà bạn cô ấy vừa mới nói, nhớ mình chinh phục bằng những cái đó ha. Dạ. Rồi nhà trai đi với ai cưng? Dạ em đi với đồng nghiệp. Đồng nghiệp luôn. Dạ. Nói đi em trai được rồi đó, nói đi. Không thể.
Em để trong cái đây cũng được nè, đó. Rồi nói lại được Đúng rồi. Alo, dạ em xin chào anh Quyền Linh, chào chị Ngọc Lan và chào tất cả các khán giả đang Chào xem em. đài. Dạ em là đồng nghiệp của anh Hùng. Dạ trước hết là xin phép được nhận xét về nhà gái thì em thấy là chị khá là xinh và có vẻ là khá là sắc sảo. Dạ. Trời, tao quá xinh luôn, khá là xinh. Dạ quá xinh ạ. Nên anh Hùng có thể yên tâm. Em cảm ơn anh. Cảm ơn anh. Dạ, bên bạn em chịu rồi đó. Hồi hộp không? Có đúng không? Bây giờ mình mở rào cho Đúng hai rồi, bên bây gặp giờ mặt mở nha. rào đi, chứ thấy hai bạn này là có Đúng nhiều rồi. cái giống nhau lắm. Mở rào. Em tò mò quá chị. Bắt đầu đi Hùng. Dạ em chào anh. Anh có món quà tặng em. Dạ em cảm ơn. Đứng đó luôn, đứng đó. Dạ. Đó. Mình tặng món quà gì mình mở ra được luôn cho bạn. Mở luôn hả anh? Mở được hả? Dạ anh mở giùm em luôn á. Cái này gói kỹ nên từ từ mở nhé. Đừng sốt ruột nha. Dạ vâng. Đầu tiên là cái thiệp, cái này Dạ. quan trọng nhất. Đọc luôn được không anh? Được. Em đọc một mình em thôi nhé mọi người. Đọc đi, đọc lớn lên cho. Anh chúc em khỏe mạnh bình an và luôn đẹp gái ạ. Không, luôn đẹp gái là em bịa thêm. Luôn đẹp gái là bịa thêm. Dạ. Đây, quà của em. Đây là một cái đồng hồ đeo tay. Dạ. Và một cái vòng. Đeo luôn. Đeo Chắc- luôn. Bên đây có đồng hồ. Chắc em đang Đeo đeo. bên tay trái. Thôi ạ. Chắc về nhà em đeo sau anh ạ. Không ướp vô nữa nó đẹp không? Dạ em cảm ơn anh nha. Chắc em về ghế rồi hả? Đừng cần sợ, thấy gì đâu sợ. Trời, người ta hiền gần chết luôn. Đứng gần tôi thì sợ thì đúng. Cô đó rất là bản lĩnh nha, bây giờ cô chọc thấy chưa? Thấy chưa? Mình phải bản lĩnh hơn, sợ gì nào? Thì em hơi điểm yếu của em nó lộ diện, nó nói chung là em hơi nhát. Anh ấy ngại là do là anh tặng quà em mà em đi em không tặng, chưa kịp tặng quà cho anh ấy. Cho anh thông cảm á. Không sao, xuống sân khấu mình tặng sao. Bên em nói nào em ơi, đồng hồ này ha, anh phải mua, anh đi cả tuần lễ anh tìm anh mua đó, rồi cái này cái gì đó, anh cứ nói tự nhiên vậy. Anh mình làm lại đi anh, mình làm lại đi anh. Em hài hước Đây lắm. anh em làm Cô lại này đi. vui vẻ lắm nè. Ừ, Nó vậy làm nó lại vui đi, mà. tôi Cuộc phụ sống cho. mà đôi khi nó vậy nó vui vẻ, nó thoải mái chứ có gì đâu mà. Món quà này anh chọn mất tầm 30 phút thôi, không nhiều như anh Quyền Linh nói đâu. Dạ. Nhưng mà nói chung anh chọn rất là kỹ, nó Dạ. là một cái đồng hồ rất là xinh. Thì anh cũng gửi cái câu nói của anh vào đây. Cái câu mà em quên không đọc. Dạ. Đó Không, là câu đó hãy quan sống hạnh phúc trong từng giây phút hiện tại em nhé. Dạ thật ra câu đó quan trọng, em muốn giữ riêng em á. Ok. Dạ. Thì bởi vì đây là cái đồng hồ mình dùng để xem giờ. Dạ. Thì đối với anh thì cái thì giờ nó rất là quan trọng, và mình phải từng phút một mình sống trong nó thì mình phải hạnh phúc với nó. Dạ. Thì đấy là lý do anh mua đồng hồ. Dạ. Hay quá. Hay quá. Cảm ơn anh nhiều nha. Thấy chưa? Hùng thấy không? Thay đổi nó khác không khí liền phải không? Cũng hài hước mới chọn có 30 phút. Dạ thật ra thì chọn 30 phút hay là 3 tiếng thì nó không quan trọng, nhưng quan trọng là tấm lòng của anh ở trong hai dành cho em. Thì em cảm ơn anh rất là nhiều. Dạ. Rồi thôi, hai bạn này là ông Mai với bà Mối đỡ cực rồi nè. Thoải Đó. mái lên. Đấy, cũng hài hước như thế ha. Cứ tự tin đi Hùng. Nào bắt đầu chúng ta cảm nhận về nhau đi. Hình như 30 mấy năm các bạn mới gặp nhau đó. Dạ đúng rồi anh. Em 33 năm mới gặp ảnh. Đó. Em sinh tháng mấy? Dạ em sinh năm 88. Tháng mấy? Tháng 5. Tháng 5. Dạ. Ngày 10 tháng 5 anh. Anh sinh vào cuối tháng cuối năm 87. Dạ. Thì chắc cũng không hơn em nhiều. Dạ. Thế sao nãy giờ tụi anh khen cô gái không? Mở màn ra rồi thấy ta làm sao? Thấy sao ạ? Thì chắc là phải đẹp thôi. Nhưng mà em hơn Miu chưa? Hơn thì khó nói, nhưng mà có cái rất là khác. Nói chung là sắc sảo giống như bạn em có nói. Thì, nói chung là đẹp thôi, nhưng cũng không biết tả sao nữa. Em cảm ơn anh nha. Sao? Em thấy chàng trai bên đây sao? Dạ Anh em có thấy thấp quá không? Không, cái chuyện mà cao thấp không có quan trọng đâu, biết lý do tại sao không? Người ta đi làm người ta mang guốc cao riết rồi người ta mỏi chân, cho nên mỗi lần đi chơi thì thôi mang dép xẹp.
là nó đỡ mỏi chân, đỡ đau chân, Dạ. mà nó đẹp đôi nữa. Dạ không cần đâu, cứ mang guốc cao cũng được, em cũng thích phụ nữ guốc cao mà cao hơn mình càng tốt. Chính xác. Dạ. Cao thấp không quan trọng đây. Nói chung xử lý được hết ý, á. ý là nếu mà đi với nhau thì phụ nữ cao hơn mình ok, chỉ có điều là sợ cô ấy chê là mình thấp hơn thôi. Còn nếu đã không vấn đề gì thì đi cao cũng tốt. Giỏi. Dạ. Thấy chưa? Trời ơi, thằng trai tôi cũng dữ lắm á, không giỡn đâu. Bây giờ nè, bây giờ các bạn hỏi xem thì sở thích của mỗi bên là cái gì, rồi mình hẹn hò ở đâu, mình có thích sự lãng mạn hay không? Dạ. Đấy. Em thì em cũng khá là lãng mạn. Dạ. Đây. Vâng. Đây ta mồi thôi. Cái lúc ta mồi là không có lấy hình. Anh thì cũng thích sự lãng mạn. Thì những nơi anh thích hẹn hò thì thường là một là đầu tiên thì đi xem phim, xem những cái bộ phim mà vui vui ấy, thì ngồi kế nhau cười nói rồi gì đó, rồi sau đó thì đi ăn, tìm những cái chỗ mà có cái khung cảnh nó lãng mạn một tí, mình đi ăn rồi mình nói những câu chuyện vui thôi, chứ cũng không có gì quá nghiêm túc cả. Nhưng mà sau đấy thì nếu mà có cơ hội gặp lại nữa thì anh sẽ nói chuyện nghiêm túc sao? Dạ, thì nói chung là lúc đấy thì suy xét xem là có hợp nhau không và có tiến xa hơn được không, thì lúc đấy mình sẽ nói chuyện kỹ hơn. Dạ. Em thì thật ra thì công việc em nó khá bận rộn, cho nên là thời gian mà để mà đi ăn đi chơi xem phim rồi thì rất là gọi là hạn hẹp luôn á. Và em không có thời gian nhiều đâu. Cho nên là bây giờ ví dụ anh cũng lớn tuổi rồi, em cũng lớn tuổi rồi, nếu mà mình có cảm tình với nhau thì em nghĩ là cái cuộc hẹn nó không quá nhiều, nó không có quá nhiều giống như các bạn trẻ bây giờ mỗi ngày mình gặp nhau mỗi ngày được. Thì không biết là như thế thì anh có cảm thấy quá buồn hoặc là hay là như thế nào đó? Anh không quá buồn. Nhưng mà thực ra là nên gặp nhau mỗi ngày. Có thể là một tuần 3-4 buổi gì đó thì tốt hơn. Kể cả là mình đi làm bận, anh nghĩ là đi làm bận đến mấy thì bận mình cũng có thể có khoảng 30 phút 1 tiếng để mà gặp nhau. Nhất là mình cũng ở trong Sài Gòn đó, thì nó không có gì phải lo về chuyện đó cả. Còn tất nhiên nếu mà gặp mà đi chơi nhiều, đi chơi lâu thì nó sẽ mệt. Thì không biết là anh quê ở đâu nhỉ? Anh ở Ninh Bình. Anh đã từng tới Hà Tĩnh chưa? Anh chưa, anh đi Nghệ An thôi chứ chưa Nghệ tới An Hà Tĩnh. Khi nào có dịp thì mời anh về quê em chơi. Quê em được cái món đặc sản là kẹo cu đơ. Không biết anh chị có biết không? Có biết kẹo cu đơ. Anh có biết. Anh cũng thích cái kẹo đó. Mà em có nói giọng Hà Tĩnh được không? Dạ được á. Anh cũng nghe được giọng Hà Tĩnh, em thử nói một câu anh nghe coi. Nếu mà về nhà em nói chuyện với cha mẹ thì em nói giọng Hà Tĩnh đi nhé. Nói tóm lại là chỗ em thì rất là đẹp trai, em rất là ứng. Dạ. Được đấy. Bây giờ là bây giờ này lớn quan điểm về hôn nhân gia đình của mỗi bên thế nào? Thôi nhường Trang nói trước hả? Em thì nếu mà ở quê tầm tuổi em thì người ta gọi là cũng ế rồi đó. Nhưng mà do là em sống ở Sài Gòn từ nhỏ đến lớn thì thành ra em cũng thấy bình thường, không sao cả. Thì nếu mà anh với em mà cảm thấy ưng nhau á, mà tìm hiểu nhau thì em nghĩ là cũng dành cho nhau một thời gian nhất định nào đó thì mình cũng tiến tới hôn nhân thôi. Thì anh cũng tầm tuổi lập gia đình được rồi mà em cũng vậy. Còn về sống chung thì hiện tại bây giờ là em có nhà Sài Gòn rồi. Thì hoặc là nếu mà anh muốn thì có thể là sống bên anh hoặc là bên em cũng được, sao cũng được. Nhưng mà em thích kiểu như là không sống chung bố mẹ, có thể là gần sát bên cũng được nhưng không sống chung nhà. Có thể là người ta hay nói là không phải là nàng dâu con chồng, nàng dâu mẹ chồng gì, nhưng mà ý em muốn kiểu mình hơi xa thì mình có thể có tình cảm nhiều với bố mẹ hơn. Lâu lâu mình sang mình chăm sóc rồi mình quan tâm đến hai bác, đến bố mẹ của mình. Chứ còn sống chung nhà có nhiều cái mình chưa hiểu về nhau á. Nhiều khi con ruột còn không hiểu, nói chi là con dâu, thì là em muốn sống riêng, sống chung. Thì không biết là ý anh như thế nào? Không, anh thì anh tôn trọng điều đó thôi. Cho anh hỏi một câu là nhà em có mấy anh chị em? Em có 2 anh trai, em là út rồi. Vâng. Thế 2 anh trai có ở với bố mẹ không? Dạ không, nhà em bố mẹ không ai ở chung với. Bố mẹ bây giờ vẫn khỏe chứ hả? Dạ đúng rồi, bố mẹ vẫn em ở Hà Tĩnh đúng không? Dạ không, nhà em vô đây hết rồi. Ở đây hết rồi. Nhà em bố mẹ em ở quận 10 á. Các anh trai có ở gần bố mẹ lắm không? Dạ cũng
cũng quận, nó tóm lại là cũng Sài Gòn hết này, cũng gần gần nhau. Thì nó có cái này. Khi mà bố mẹ mình già yếu ấy, lúc đầu mình có thể không sống chung với bố mẹ cũng được, nhưng khi mà bố mẹ mình già yếu, cái lúc mà lúc nào cũng cần mình ở bên, thì đương nhiên mình phải sống với bố mẹ rồi. Thì ví dụ như giống anh trai của em đi, sau này bố mẹ em yếu thì có thể đón về sống chung một thời gian cho đến mãi về sau này. Thì anh cũng vậy thôi, khi mà bố anh không có thể tự lo được cho mình nữa thì anh sẽ phải đón bố anh về. Thì nếu lúc đấy anh có vợ thì tất nhiên vợ chồng sẽ phải chung sống với bố mình. Thậm chí là nếu mà hai anh của em bận mà bố mẹ của em có vấn đề gì đấy, anh cũng hoàn toàn có thể chung sống với bố mẹ của em. Thì đấy là cái đoạn sau. Còn đoạn trước thì anh hoàn toàn tôn trọng, anh đồng ý cái chuyện đó ha. Dạ. Dạ rồi, cái vấn đề mà ví dụ sau này thì tất nhiên em cũng đồng ý với ý kiến của anh. Vì là bố mẹ thì mình chỉ có một thôi mà. Còn quan điểm về vợ chồng hay cái gì đó của anh thì anh cũng chưa có bao giờ anh không biết được. Dạ rồi. Cái đó mình cứ từ từ tìm hiểu rồi tính sau anh ạ. Hiện tại là như thế thôi. Quan điểm quản lý kinh tế gia đình nè, tiền bạc về ai giữ, rồi mình quan điểm về con trai hay con gái cũng là một cái điều chúng ta cần tính tới. Em nghĩ là về tài chính thì em nghĩ là tài chính thì thật ra khi mà sống chung một gia đình thì hai vợ chồng có thể tiết kiệm một cái khoản nào đó riêng cho hai vợ chồng, còn cái phần tài chính còn lại thì có thể là của chồng mà của vợ cũng được, chứ không cần nhất thiết là phải là tôi giữ tiền hay anh giữ tiền, mà ai quản lý tài chính tốt thì có thể người đó giữ tiền. Dạ. Bởi vì em thì hiện tại thì em vừa kinh doanh và em vừa làm công ty, thì với lại em cũng làm kế toán, thì cái phần tính toán của em cũng khá tốt. Nhưng mà ví dụ em lấy chồng, em lấy anh chẳng hạn, anh quản lý tốt hơn thì có thể anh quản lý cái phần tài chính đó, nó không có nhất thiết là phải là ai. Chắc anh quản lý dở. Chứ anh rất dở về chuyện quản lý tiền. Dạ. Còn về phần con cái thì anh muốn sinh tầm chục đứa hay là bao nhiêu đứa? Bà nhôm nhách ra, bà nhắm đã được 10 đứa không mà bà hỏi. Không, em thích gia đình nhiều đông con đó chị. Đông con. Thích thì thực ra anh cũng thích, nhưng mà chuyện thích là một chuyện thôi, còn mình sinh con mình ra mình có rất nhiều thứ phải lo, nên anh nghĩ là anh chỉ mong muốn từ 1 đến 2 thôi. 2 chắc là 2 là đã là nhiều rồi. Dạ rồi, ok anh. Chỉ muốn một thôi. Giờ là 1 hay 2? Là 1 ạ. Ý là một thôi anh. Trời ơi, 1 ít quá. Em một nghĩ buồn lắm anh. Rồi khi mà con đầu lòng của mình nó ok rồi ấy, thì lúc đấy mình tính 2 sau, chứ mình bây giờ mình cũng không nói trước được điều gì quá. Dạ rồi, ok. Rồi giờ quen nhau rồi tính bao lâu tiến tới? Em thì không quan trọng chuyện là bao lâu về. Thực ra em thì không có quá nhiều áp lực về chuyện là phải lập gia đình hay là sinh con, thực sự là như thế. Họ hàng bố mẹ thì cũng mong muốn, nhưng mà mình có cái thời gian biểu của riêng mình có cái cuộc sống của mình, thì khi nào mình cảm thấy sẵn sàng và phù hợp thì mình mới làm. Thì em không có áp lực điều chuyện đó. Còn ví dụ Trang thì là cái mong muốn của em thôi. Thì anh thì mà anh cảm thấy ok thì là anh tới. Cũng muốn 10 đứa nó nổi không? Dạ không. Trang có tính trước được là mình tính là mình quen nhau bao lâu thì mình muốn kết hôn không? Dạ thì nếu mà quen thì cái năm này đang năm dịch chị ạ, cho nên là chưa cưới năm nay được rồi. Thì nếu mà quen thì năm sau có thể là kết hôn cũng được, cuối năm sau cũng được chị. Năm sau đó có ok không? Đó em nói rồi, thực ra thì nếu mà đã chốt rồi thì lúc nào cũng được hết. Thì nhưng mà cũng phải từ từ, chứ mình bây giờ mình nói vậy thôi, đâu có thể là năm sau cưới luôn được. Cái đó là cái chuyện sau này hai người còn sau chương trình còn tìm hiểu nữa. Thì mình cứ chốt phát đi anh. Chốt trước đi rồi tìm hiểu tiếp. Đúng rồi. Đúng anh, lớn tuổi rồi anh ha. Thấy đàn gái ta mạnh mẽ không? Dạ có. Đấy, cô gái nói vậy thôi chứ tôi thấy đang nghiên cứu em đó. Nói 10 đứa chứ không phải đâu. Thực ra con người tính toán này không thể nào để 10 đứa đâu. Để nói vui đó. Chứ cổ là người tay hòm chìa khóa tính toán như thế thì chừng nào kinh tế đủ thì tới đâu sinh tới đó đó. Ha? Vâng. Rồi, bây giờ thì thế này là Hùng. Em bước tới nắm tay cô ấy ha. Xong rồi hát tặng cô ấy một bài hát nào đó. Giao lưu về mặt cảm xúc chút xíu đi nào. Hát à? Em cũng dở hát. Em nói gì đó. Nói hết những suy nghĩ của mình về cô ấy. Rồi cô ấy sẽ hát lại tặng em luôn.
Dạ, cô ấy hát thì chắc được ạ. Rồi, mình mạnh mẽ lên, Dạ. tới đi nào. Đàn ông hiện đại mạnh mẽ lên. Anh thấy rằng cô ấy mạnh mẽ hơn rồi đó. Cứ nắm tay cô ấy nào. Dạ. Không phải bắt tay. Không bắt kéo ra đây mà. Để kéo Rồi, ra. rồi, nắm. Dạ cho nó tình cảm đi anh. Thì thôi Nhưng mà anh- tay kia anh ạ. Đó, tay tay kia này đi đó. tay này nó gần Rồi. tim hơn phải không? Đúng rồi, đúng rồi. Thì anh rất là cảm ơn chương trình đã tạo điều kiện cho anh em mình có cái nhân duyên gặp ngày hôm nay. Thì em rất là đẹp. Em cảm ơn. Nói chung về ngoại hình thì không có gì để chê cả. Vâng. Rồi công việc và mọi thứ, quan điểm của em thì anh cũng rất là đồng tình thôi. Thì anh mong là sau cái chương trình này mình có cơ hội để mình gặp nhau ít nhất là một vài bữa nữa ha. Rồi mình sẽ trao đổi kỹ hơn về mọi thứ, bởi vì ở trong khuôn khổ chương trình thì nhiều khi mình không bộc lộ hết được. Rồi, còn anh thì đã có món quà tặng em về, và anh có cái lời nhắc về vấn đề thời gian. Vâng. Thì anh mong muốn là dù sau này có như thế nào đi nữa thì mỗi một cái khoảnh khắc của mình trôi qua mình đều có cái niềm hạnh phúc, có cái niềm vui ở trong đó. Ví dụ như khoảnh khắc bây giờ, còn sau này như thế nào thì kệ nó, không biết. Vậy bây giờ anh, nếu em có bài hát nào hay thì em có thể tặng anh một câu cũng được, bởi vì anh hát rất dở nhưng mà anh nghe nói là em hát rất hay. Ủa, dạ không, em hát bình thường thôi, nhưng mà anh đang rung anh ạ, anh đang Thì rung. anh có rung. Dạ. Anh nắm tay Làm em sao để mà anh không rung rung mà. được? Nhưng mà anh rung vậy làm sao mà em hát được? Thế anh thả ra nhá. Thôi anh thả là khó hát. Dạ vậy thì em hát thì không có hay đâu. Dạ nhưng mà cũng gửi tặng anh với tất cả mọi người đây một khúc nhanh ngắn. Bình thường thì em sẽ là chuẩn bị đàn guitar để em lên em đàn vừa đàn vừa hát cho mọi người, nhưng mà do là em đi làm rồi em qua đây quay luôn cũng gấp rút á, cho nên là em sẽ hát chay một đoạn. Mời em. Em cũng chỉ là con gái thôi, buồn là khóc hay vui là cười. Em cũng chỉ giống như bao người, được anh bên cạnh và mình em thôi. Dạ, một đoạn thế thôi ạ. Thật ra em không có thuộc bài đó lắm, nhưng mà em thấy chắc là nó hợp với cái tình cảnh này đó, cho nên là em bài luôn. Anh cũng vui là cười mà buồn là khóc ấy. Dạ. Vậy hết á. Giống nhau đúng không anh? Đúng rồi. Nhưng mà em thấy anh vẫn rung anh ạ. Thì phải run chứ. Anh làm sao mà hết run được, chắc là phải không có ai ở đây. Coi như không có tụi tôi trên đây đi, nãy giờ tụi tôi có thấy gì đâu. Ok, giờ sao nữa nhỉ? Giờ sao Nhưng nữa mà nhỉ? anh ưng em chưa? Hả? Anh ưng em chưa? Anh gì cơ? Anh ưng em chưa? Anh ưng em chưa? Ờ. Để tí bấm nút đi rồi biết. Mình về chúng một nhà được chứ anh? Nhà em ở đâu? Dạ. Vậy cô này cũng mạnh về, lắm em nha. về chỗ nhé chị. Dạ anh rung quá. Rồi về đây. Dạ. Đấy, nhiều khi á, là trải qua 3 mối tình chưa chắc là trải qua bằng ta trải qua mối tình nha. Ok, bây giờ các bạn để tay vào nút bấm đi. Bấm ở đâu anh? Bên tay trái đó Hùng. Đây hả? Đây. Đây nào, để đây nào. Đâu, không thấy đâu. Rồi, cô với bà mối nói chuyện chút xíu nào. Đâu ta? Chỉ người ta để cái tay Anh nó đâu anh? Tìm đi. Bây giờ sao? Bà mối thấy sao? Nói thiệt là thấy cũng đang hơi lo. Lo gì? Lo là hai bạn này thì đây là cái cô này, cô mạnh quá đi nè. Mạnh mẽ. Mạnh mẽ quá đây nè. Cô chủ động nữa, chủ động trong cuộc sống, chủ động trong cái thậm chí là kể cả cái lời ăn tiếng nói, cái cách mà muốn cho người ta thấy cái cảm xúc của mình nữa. Còn bạn bên này thì có vẻ là hơi nhát, chưa thể hiện được hết. Người ta chỉ nhát gái thôi, còn trong công việc người ta chủ động hết. Ủa, nhát gái cũng là một đức tính tốt, còn hơn là không nhát gái đi cua tùm lum hết trơn. Đây là một cái ưu điểm. Đầu tiên là khuyết điểm, nhưng sau đó là ưu điểm. Hợp lý. Cũng đẹp trai thì dĩ nhiên cũng phong độ được, đúng. Cũng bản lĩnh. Chỉ có nhát gái thôi, mà các cô gái hay tìm những chàng trai nhát gái, bởi vì anh ít đi cua gái. Tôi thấy tôi ưng đàn gái lắm. Thì tôi cũng ưng đàn trai lắm, nhưng mà đó thì đó nói chung là cái nỗi lòng của tôi thể hiện ra rồi, nhưng mà tôi đã được ông Mai giải thích rồi, cho nên là cũng an tâm được phần nào. Rồi, hai bạn trẻ cũng nghe tất cả mọi góp ý của bạn bè ha, ông Mai bà mối. Bây giờ các bạn quyết định đi. Chúng ta nhắm mắt lại kiểm tra xem đây có phải là một nửa mảnh ghép của mình hay không. Nếu đúng, chúng ta đừng ngần ngại bấm ngay cái nút đó. Còn nếu như mình nghĩ đây không phải, chưa hợp với mình, không cần bấm. Chúng ta nhường nút bấm cho người khác.
Trên sóng truyền hình có hàng triệu người đang xem chương trình, chắc chắn có những chàng trai và những cô gái hợp với các bạn. Chúng tôi phải nói thật với nhau là chưa bao giờ tôi khuyến khích bấm nút cả, trừ những trường hợp là thấy hợp lắm chúng tôi gọi là bắt, gọi là ép buộc phải bấm thôi. Nhưng mà có những cặp là tự quyết định, quyền quyết định của các bạn hết đó nha. Sau 3 tiếng đếm chúng ta sẽ đưa ra quyết định, bởi vì các bạn cũng lớn rồi, đủ để cảm nhận xem đây có phải là một nửa mảnh ghép của mình hay không. Nào, mạnh mẽ lên. 1 2 3. Hết thời gian. Chúc mừng. Nào, Chúc mừng em. bắt đầu chính thức các bạn đã hẹn hò với nhau, hãy nắm tay nhau nào. Bây giờ không có rung nữa nha Hùng. Đó. Giờ em rung anh ạ. Giờ em rung. Giờ em rung đúng không? Sao kỳ vậy? Sao phản ứng em nó ngược vậy? Giờ ra nè, anh thấy rất là hợp lý đó nha. Hơi lùn chút cũng sao. Không, Tại không vì có mang thấp giày đâu, thôi. tại bạn này Đúng mang rồi, giày tại mang thôi. giày thôi. Nhưng mà xanh con đẹp lắm nha. Hai bạn này đúng rồi, để con ra chắc chắn là Bạn đẹp. Hùng cũng không phải là gọi là nhát lắm đâu. Nhưng có lẽ là trước sắc đẹp bao giờ đàn ông cũng run sợ. Chứ không phải là run sợ trước ai đâu nha. Cô này thì cũng hơi cà khịa chút nhưng mà cô vui. Cô này là một người có thể giải tỏa những cái gọi là mâu thuẫn trong gia đình. Khi mà căng thẳng lên, chính cô ấy sẽ là người giải quyết tất cả. Cô bảo im. Cô nói anh im không? Không im thì em im. Thế lại vui luôn cả làng luôn. Đây, cô này có tính như thế, rất là dễ thương đấy. Thành ra anh nghĩ rằng là mỗi bên sẽ hỗ trợ cho nhau về những cái ưu khuyết điểm của mình để tạo nên một cái giá trị của hạnh phúc ha. Rồi bây giờ thế này, ở Hà Tĩnh á là ba mẹ của cô ấy đang xem chương trình. Bây giờ Hùng nói là thưa bác đã gì đó, con hôm nay tụi con có duyên làm quen nhau, con xin phép hai bác cho tụi con tìm hiểu nhau, và nếu có cơ hội gì đó con sẽ hứa điều gì đó cho hai bác ở nhà, hai bác yên tâm. Đấy, đây giờ không có rung nữa nè. Có vẫn rung. Vẫn rung mà. Con chào hai bác và gia đình mình đang xem chương trình. Thì hôm nay có duyên gặp Trang và tụi con cảm thấy hợp nhau thì sẽ sau chương trình thì sẽ tìm hiểu nhau nhiều hơn, và nói chung là chưa biết sau này như thế nào, nhưng mà con sẽ rất là tốt với Trang và cũng như là trân trọng cái cơ hội đang có. Dạ. Cảm ơn chương trình. Cảm ơn. Con muốn nói gì không? Em thấy chân thật lắm anh ạ. Dạ, lúc rồi. nói không có rung, rất là chân thật. Hơi khớp chứ sao, từ từ nó sẽ hết khớp ra. Xuống sân khấu cái là hết Đúng rung điện rồi. à. Hùng Trang được, rất hợp lý. Trang Hùng hợp lý, đừng quen thằng Nghĩa là được rồi. Rồi. Bỏ mấy năm nay rồi. Em cao mét nhiêu vậy? Cao 1m7. Úi rồi, cao 1m7 cơ, cao lắm. Đừng có mập quá. Ôi yên Anh tâm, mập lắm. trời ơi, có hết luôn á. Có hỏi không? Thế Cái em đề tài này nó tế nhị quá, nhưng mà yên tâm là bạn này không hỏi nha. Dạ, tại em hỏi thì cũng không sao ạ. Được, câu này được. Ôi, cảm ơn em nha. Thôi, thôi em gái coi. Cảm ơn em. Hỏi cũng được đúng không? Vâng. Hỏi dễ thương mà. Tốt là con người tốt là được ạ. Đúng rồi, hỏi thì hỏi miệng con người tốt là được. Dạ. Quan điểm này anh khoái nè. Dạ. Nãy anh em nói dù hỏi anh bực mình anh muốn qua. Không ạ. Thấy không? Dạ. Được. Anh Linh cứ nghĩ là anh hói mà rõ ràng ở tuổi này mà cái tóc như vậy là nhiều, không có bị hói một tí nào cả. Như anh như này là quá đẹp rồi ạ. Quá đẹp. Dạ. Đấy, Dạ. da thì da bánh mật, quá đẹp. Dạ, là ao ước của nhiều người. Vì anh xô đẹp. Đi hôm nay cả 10 ngày, ngoài nắng nó đen vậy thôi. Chứ thường nó cũng không có đen, nó mất vậy Con ha. trai đen về đen giòn đẹp ạ. Đen giòn đẹp ha. Dạ. Được thôi. Cái gái này dễ thương quá nha. Quá dễ thương, quá duyên dáng. Như vậy Lai là rai vài mối tình là được ha. bạn này lên đây là tới 90% theo cái yêu cầu của bạn này. Rồi bây giờ thì mời em trai giới thiệu về mình cho bên nhà gái nghe luôn nha. Dạ, là đầu tiên em xin gửi tới lời chào tới anh Quyền Linh và chị Hồng Vân và Chào em. tất cả quý vị khán giả hôm nay và bạn gái cùng chơi. Em xin tự giới thiệu, em tên là Nguyễn Cao Cường. Hiện tại thì em quê ở Nam Định. Hiện tại thì em đang sống ở Dĩ An, Bình Dương và công việc của em là tài xế. Cường bao nhiêu tuổi? Em năm nay 31 tuổi. 31 tuổi. Dạ. Cường 31 tuổi làm tài xế ở Dĩ An, Bình Dương. Mời nhà gái. Nhà gái. Xin chào chị chào chị Hồng Vân và anh Quyền Linh ạ. Chào bạn nam bên kia và chào tất cả quý vị khán giả. Em tên là Lê Thanh Tâm ạ. Năm nay em 33 tuổi ạ. Em đến từ quê hương Bảy Đoan Hùng, Phú Thọ ạ. Sao em run dữ vậy? Nó hết sức bình tĩnh, nắm tay nè, nắm tay chị nè. Giới thiệu lại coi nào.
Dạ. Phú Thọ hả? Dạ. Rồi mình làm việc ở đâu? Em đang làm việc ở Thuận An, Bình Dương ạ. Ồ, hay vậy. Em làm gì? Em làm nhân viên văn phòng của công ty Fire Life của Đài Loan ạ. Hỏi đi, hai bạn có hỏi ở gần nhau không? Em làm ở Thuận An, em ở chỗ nào Thuận An em? Em ở khu V-Ship 1 đó anh. À vậy cũng gần anh ở ngay gần chỗ ngã tư 50 á. À, dạ em biết ạ. Bên dưới vòng xoan Phú. Trời ơi, cũng ở gần sát ạ. bên nhau, gần bên nhau. Mình giới thiệu chút xíu về ưu điểm khuyết điểm đi em trai. Cường. Em có ưu điểm của em là chịu khó này, thật thà và nhiệt tình với bạn bè. Biết sở trường em là thích nấu ăn cũng ngon. Tốt. Khuyết điểm? Khuyết điểm thì em ưu điểm cái em không hút thuốc. Rượu bia thì uống được 2 lon 3 lon là chắc mặt tưng bừng. Còn tốt. khuyết điểm của em thì hơi nhút nhát chút, cũng là cái nhiệt tình quá nên đôi khi cũng là cái khuyết điểm của em, nhiệt tình bạn bè quá đôi khi thành ra bạn bè hay lợi dụng. Rồi bên mình nói nè, ưu điểm của mình là gì, khuyết điểm của mình là gì nè? Ưu điểm của em là vui vẻ, hòa đồng và nhiệt tình ạ. Em cũng có tính tự lập ạ, hiếu thảo. Và em thì cũng tuy là con gái nhưng mà lại thích chơi những cái môn của con trai á, như đá bóng, bóng chuyền hoặc cầu lông. Vậy đó hả? Thể thao tốt mà. Vâng. Rồi em có nhược điểm gì không? Nhược điểm của em là không nói được dịu dàng cho lắm. Dạ, tính cũng hơi lanh chanh á. Dạ. Anh thấy em cá tính mà. Dạ thấy người khác mà ví dụ như vì mà nói nặng hay bắt nạt gì đó, em hay đứng ra cãi hộ ấy. Cái đấy có thể hỗ trợ được đấy. Người ta hay gọi là lanh chanh. Dạ. Cá tính quá hả? Và nấu ăn thì cũng không được ngon lắm ạ, chỉ nấu được bữa cơm gia đình nhỏ nhỏ thôi ạ. Nấu ăn thì đã có anh chị rồi, từ từ sẽ học được. Cường có mấy mối tình rồi? Em thì có 2 mối tình, mối tình chia tay gần đây nhất đây là khoảng hơn 3 năm rồi. Hơn 3 năm, tại sao chia tay? Tại vì thời đấy là em đang chạy xe, với lại công việc của em hay phải đi đường dài nhiều, ít có thời gian. Thứ hai là thời gian quen nhau thì cũng không được lâu. Tìm hiểu thời gian thì cũng hai bên cũng không có hợp tính cách nhau nữa. Bây giờ có thời gian để thì bây giờ hiện tại thì em đang làm đây thì thời gian rảnh nhiều, em làm giờ hành chính không ạ? Em lái xe gì? Em lái xe tải cẩu. Tải cẩu tự hành. Vâng. Hiện tại thì em làm cho công ty sắt thép là Phước An ở Di An, Bình Dương. Rồi. Mời nhà gái. Còn mình mấy mối tình rồi cưng? Em thì cũng có một vài mối tình nhưng mà chỉ lai dai thôi, được mấy tháng thôi, không được lâu ạ. Lai rai thôi, vài mối tình lai rai thôi nhá. Mối tình mà làm như nhậu lai rai. Nhưng mà lý do tại sao? Lý do lại thời gian thì không thấy hợp tính á. Không thấy hợp tính đấy nên là thôi ạ. Thôi. Rồi, vậy thì bây giờ chị hỏi nè, em mong muốn cái người bạn trai của mình như thế nào thì mới hợp với tính của mình? Dạ, trước hết là phải cao trên 1m65 ạ. Tại em thấp nên em muốn cao để sau này lai tạo giống ạ. Lai tạo giống. Rồi. Lai tạo giống nữa. Cái đó là mong muốn đúng mà, đúng mà. Không đen quá, như anh Quyền Linh là được ạ. Ôi Quyền Linh là đen lắm đấy em ạ. Không thế là được rồi ạ. Anh thế là đen lắm ấy. Rồi để chị coi nha, chị coi những cái gì mà anh không hút thuốc được ạ? Em hút thuốc không? Anh thì hút thuốc thì anh bỏ mấy năm nay rồi. Bỏ mấy năm nay rồi. Em cao mét nhiêu vậy? Cao 1m7. Úi rồi, cao 1m7 cơ, cao lắm. Đừng có mập quá. Ôi yên tâm, trời ơi, có hết luôn á. Có hói không? Thế cái đề tài này nó tế nhị quá, nhưng mà yên tâm là bạn này không hói nha. Dạ tại em hói thì cũng không sao ạ. Được. Câu này được. Ôi, cảm ơn em nhá. Thôi coi em gái coi. Cảm ơn em. Hói cũng được đúng không? Vâng. Hói dễ thương mà. Tốt là con người tốt là được ạ. Đúng rồi. Hói thì hói miệng con người tốt là được. Quan điểm này anh khoái nè. Nãy anh nghe em nói dù hói anh bực mình anh muốn qua rồi. Không ạ. Thấy không? Được. Anh Linh cứ nghĩ là anh hói mà rõ ràng ở tuổi này mà cái tóc như vậy là nhiều, không có bị hói một tí nào cả. Như anh Linh như này là quá đẹp rồi ạ. Quá đẹp. Đấy, da thì da bánh mật, quá đẹp. Là ao ước của nhiều người. Vì anh xô đẹp. Đi hôm nay cả 10 ngày ngoài nắng nó đen vậy thôi, chứ thường nó cũng không có đen đến mức vậy ha. Con trai đen giòn đẹp ạ. Đen giòn đẹp ha. Được tốt. Mấy gái này dễ thương quá nha. Quá dễ thương, quá duyên dáng. Lai rai vài mối tình là được ha. Bạn này bên đây là tới 90% theo cái yêu cầu của bạn này. Đẹp trai nha. Đẹp trai đấy.
Vấn đề là bây giờ bên đây nè, Ừ. bên đây người ta Sao? yêu cầu như thế nào nè? Bây giờ em yêu Cầu- cầu nhà gái bên chị sao nè? Để chị trả lời luôn cho em biết nè. thì yêu cầu chỉ bạn nữ chịu khó biết cái công việc như thế nào thì cũng phải lo làm là được rồi, không cần quan trọng Lo làm việc xã hội hay là lo làm cả việc nhà? việc xã hội cũng như việc nhà, làm kinh tế mình không cần tiền nhiều tiền ít, đã mình em có thể lo được. Hay quá. Miễn sao bạn ấy phải có việc làm. Có là việc ok. làm. Hay. Đây chắc chắn mình đang có việc làm mà Dạ, đúng không? vâng. Ừ. Chỉ có việc nhà là mình làm Còn hơi biết dở thứ hai chút nữa là xíu. biết tại ở một mình nên nó bạn hơi gái dở. phải biết trên dưới, có nghĩa là đối nhân xử thế đối với người ví dụ lớn hơn hoặc là thấp hơn. Mình phải Rồi, hòa biết đồng. đối nhân xử thế. Sao không biết, ai không biết điều đó. Lễ phép là được rồi. Rồi. Vậy thôi, yêu cầu của em thì đơn giản. Vậy thì Đơn dễ giản rồi. Thế thôi hỏi ý kiến gia đình. Đúng rồi. Để xem người thân có ý kiến sao. Đúng rồi đó Vân. Em đi với ai vậy? Em đi mấy chú. Đây, bây giờ chú cho ý kiến đi, chú cho ý kiến xem là bạn gái bên đây như thế nào. Đấy. Dạ. Chào anh Quyền Linh, chào chị. Dạ. Rồi chào anh. Chào bên nhà gái. Chào quý vị khán giả và chào toàn thể quý vị khán giả xem truyền hình. Tôi là Đinh Văn Phương, là chú ở Dông Cường. Chú ruột luôn hả anh? Chú cũng là chú họ. Dạ. Dạ, cũng họ gần. Thì ở trong này thì bố mẹ cháu thì ở ngoài quê, còn ở trong này thì cũng gần các chú, thì chú họ thì cũng giống như chú ruột tôi, cũng thường xuyên các chú cháu đến với nhau. Có công việc gì thì cũng sum tụng để chia sẻ. Xa cha thì có chú ở gần mà. Chú Thì theo chú cũng sơ bộ về cháu Cường, nhà chú thì cũng nói chung là ở nhà ai cũng nhận định là ngoan hiền và chịu khó, ít chơi bời, và cũng có thể ít chơi bời quá thành ra là bây giờ mới chưa có gia đình. Cũng đấy là cũng thế thôi, nhưng mà cũng nói chung là ở nhà đây ai cũng đánh giá là cháu ngoan. Dạ. Hiện tại thì công việc cũng ổn định. Chú có cảm nhận xét gì về bạn bên đây không ạ? Thì theo đánh giá thì của chú thì bạn gái thì cũng đạt cái yêu cầu mà cháu đang mong muốn. Cơ bản thì chú cũng thấy được. Được, chú thấy được. Chú thấy được là được rồi. Đấy. Mong là đến với chương trình thì tôi hai bạn chơi thì cứ tạo cơ hội để tìm hiểu nhau. Mong rằng đạt được cái kết quả tốt đẹp nhất. Rồi, cảm ơn chú. Rồi, mong là cháu bấm nút. Đấy, chú nhắn nhủ rồi đó. Còn em đi với ai vậy? Em đi với anh trai và một số bạn bè ạ. Anh trai đây. Mi. Âm thanh đổi mi vô. Rồi, được rồi đó. Xin chào anh Quyền Linh và chị Hồng Vân. Rồi, chào em. Tôi xin giới thiệu, tôi là Lê Xuân Vương, là anh trai của bạn Tâm. Anh trai ruột luôn á? Anh trai họ, như là bố của em. Mi chán quá. Chờ chút xíu đi. Hãy lấy bên đây đi, lấy bên đây được không? Lấy tạm bên đây đi con. Xin chào chị Hồng Vân và anh Quyền Linh. Tôi xin được giới thiệu, tôi là Lê Xuân Vương, là anh trai của bạn Tâm. Thì hôm nay rất hân hạnh là được đến đây chương trình để tham gia cái chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò, đi cùng đồng hành với em gái của tôi. Thì qua tiếp xúc và cách nói chuyện của bạn nam ở bên này thì tôi thấy đánh giá là bạn cũng là một người là tương đối chín chắn rồi, cũng chững chạc, lịch sự. Vì công việc của bạn thì cũng là tài xế, thì bạn cho mình hỏi là bạn đã làm tài xế được lâu chưa? Em làm được 7-8 năm kinh nghiệm trong nghề rồi. Thì bạn hiện tại đang ở cùng với một mình hay ở cùng với bạn hay ở với hiện tại thì em đang ở một mình. Đang ở trọ hay là ở nhà? Em ở trọ. Thì bạn đã tự lập, đã ở trọ một mình thì chắc cũng lo tốt được cho gia đình. Thì tôi cũng xin giới thiệu về em gái của tôi. Thì nói chung là em gái của tôi là một người rất tình cảm, giàu tình cảm lắm. Cái đấy nhiều thì em khi cũng có thể là lo cho gia đình, cho bạn bè còn hơn bản thân mình, nhiều khi quên đi đấy. Bởi vậy bây giờ em ấy vẫn còn duyên nó chưa đến thôi, chứ còn cũng nhiều người theo đuổi tốt.
tốt tính. Rồi Nếu em một thì người cũng- bạn trai nào mà lấy em gái tôi nghĩ là không thể nào mà không hạnh phúc được. Em gái tôi tuyệt vời lắm. Em có Không nên- phải tôi quá khen Dạ. nhưng mà tôi thật. Không. Tại vì Với em thì em là cũng hôm nay đặt tình cảm là trên hàng đầu. tôi hy vọng là buổi gặp gỡ hôm nay thì các bạn cũng đã có một cái duyên rồi. Hy vọng là các bạn sẽ tạo cho nhau một cơ hội tốt hơn nữa để cái nợ nó đến với nhau. Chúng mình sẽ có thể là tôi sẽ được làm anh của bạn. Đó. Rồi, cảm ơn. Rồi, cảm ơn anh. chị. Thôi, thế chúng ta mở rào nha anh ơi, anh Rồi xui mở ơi. rào, mở rào. Rồi. Mở rào nào. Chào em. Anh có bó hoa tặng em. Bó hoa này là không phải bó hoa tươi mà là hoa vĩnh cửu. Em có thể là lưu giữ làm kỷ niệm được mãi mãi. Dạ, em cảm ơn. Em cũng có quà tặng anh ạ. Đây là cây phong thủy. Em hy vọng nó sẽ mang lại may mắn cho anh. Đây, để đây, hoa để đây. Nào, quay ghế ra, đúng rồi. Em nghĩ gì khi anh nghề nghiệp là tài xế? Dạ không, nghề nào cũng là nghề mà anh cốt là công việc làm đồng hành chính đáng là không sao. Em không quan trọng nghề nghiệp. Dạ. Anh gặp em thì thấy thế nào ạ? Có đúng với tiêu chuẩn của anh không? Cũng 8-90%. Rồi em thấy anh đen. Không ạ, bình thường thế này là được rồi, con trai thế này là đẹp rồi anh. Tại chạy xe tài xế mà Không, hay tài xế giao mà- hàng mấy công trình không? Giao chủ yếu đi công trình nhiều. Tài xế mà ra như này là đẹp rồi ạ. Dạ. Thế em không thích gì ở... Người đàn ông thì em không thích là cờ bạc rượu chè. Đấy thì anh không có. Rồi chúng ta quan niệm về gì về em hôn nhân quan gia niệm đình. tình yêu như thế Của nào? em là trong quan niệm tình yêu của em là phải biết chia sẻ Chia sẻ và thủy chung nữa, và thủy chung. biết lắng nghe nữa, biết quan tâm chăm sóc mọi người, Cái đấy thì anh cũng ok phải hết. biết đối nhân xử thế với mọi người xung quanh. Hiện tại thì em đang ở cũng một mình. Dạ em ở một mình. Thì em làm công việc này cũng giờ hành chính. Vâng, em làm giờ hành chính. Anh làm thì có thời gian được nghỉ nhiều không anh? Thì hầu như là anh làm thể cũng là giờ hành chính thôi, còn một tháng có thể là 1-2 buổi là anh phải đi giao hàng buổi đêm, tại vì cái đường thành phố nó cấm. Anh có thể là anh vào thành phố, có khi 10 giờ vào được thành phố thì 11 hoặc là 11 rưỡi 12 giờ là mình về rồi. Ra cũng gần đấy, sang Biên Hòa thôi. Thứ bảy chủ nhật có được nghỉ không anh? Không, anh nghỉ chủ nhật thôi, thứ bảy thì Dạ. vẫn làm được. Em thì cũng nghỉ chủ nhật thôi ạ. Thì Nếu mà sau này ví dụ như tiến xa thì về kinh tế thì ai quản anh? cái đấy thì đương nhiên cái giờ thì anh cũng đang mong muốn có người để giữ hộ ngân khố chứ một thân mình thì cũng hay tiêu pha lung tung, rồi bạn bè này cũng nhiệt tình quá rồi thì mượn cho mượn hết rồi lúc cũng làm mình thì hết chơi bạn thì hết lòng, bạn chơi mình hết hồn rồi. Anh có phải là người hay ghen không? Ghen thì không, cũng không cái ghen, nhưng mà nếu mà đã xác định yêu nhau thì ghen thì nó cũng có một chút ghen. Tại tính em vì- hoạt động nên em hay thích chơi với nhiều bạn trai. Thì ghen nhưng mà mình không phải là ghen kiểu nóng tính hay là ghen này kia, mình Tại, phải có lý em- do mình ghen mà kiểu nhẹ nhàng. Dạ, tại em chơi thân với con trai nhiều hơn á. Tại chơi với con trai dễ chịu hơn là con gái. Nghe nói thì nãy qua ấy thì với nhìn em thì có thể là thấy em cá tính mạnh mẽ. Dạ. Nhưng mà cái điều là em nấu ăn không ngon mấy anh. Không ngon nhưng mà biết nấu ăn là được rồi. Dạ, em chỉ Cái đấy thì nấu bữa cơm mà hàng ngày cho gia đình thôi. Thế còn làm nhiều mấy cái món mà cầu kỳ thì em không biết đúng làm. rồi, nấu cơm cho gia đình là được rồi, ok. Nói chuyện cái giọng tình cảm lên giùm Thế, tôi cái được không? Giống như là điều tra xét hỏi về cô gái. Anh có thể tặng em bài hát không? Dạ. Rồi đứng lên nắm tay bạn gái hát đi nào. Tặng Hai người nắm bài, tay nhau. Lối nhỏ vào đời. Anh sẽ là dòng sông để em là biển rộng, anh sẽ là gió lộng để em là mây bay, anh sẽ là nắng mai
để em là hoa đỏ, anh sẽ là lối nhỏ để em bước vào đời. Đời em là chim én bay, đời em là hương tỏa đâu đây, đời em là bình minh rực cháy, đời em là hạnh phúc tràn đầy. Đời em là câu hát ru, đời em là sáo diều ví vu, đời em là tình yêu bỏng cháy anh đã cho em mùa xuân này. Ủa, bên nhà gái mình không có hát lại hả cưng? Dạ em cũng xin hát vài câu trong bài Biển Tình ạ. Bữa nào hai vợ chồng cãi nhau đó, em kêu bạn trai hát rồi là... Không, em cãi là em hay xuyên tạc lời mấy bài hát để cãi nhau anh ạ. Dạ rồi. vâng. Sao? Đâu nào mình hát miếng nào. Dạ. Trăng nhô lên cao, trăng gác trên đầu núi, mây xanh xanh lơ vì đắm say tình mới. Thế thôi ạ. Là đắm say tình mới thôi là đủ rồi đó. Dạ. Đó. Cái này là thay lời muốn nói đó nha em. Dạ. Rồi bây giờ thì bạn trai hãy nhìn bạn gái đi. Mình nói những cái gì mà mình đang suy nghĩ trong lòng. Mình suy nghĩ về người đối diện. Nghĩ sao nói vậy? Em nghĩ gì về anh? Em thấy anh cũng là người chân thật và cũng có tấm lòng nhân hậu ạ. Cũng là một người tốt ạ. Thì em có muốn nếu mà tình cảm của mình ấy thì em khi nào thì em có thể tiến tới hôn nhân? Em thì tùy vào tình cảm, ví dụ như mà sau chương trình mình đến xa thì mình thấy ấy lúc nào thì mình có thể lúc đấy ạ. Anh thì có thể là 6 tháng hoặc là sang năm sau, nửa năm hoặc là 1 năm thì có thể, nếu tình cảm mình. Quan điểm thì con cái, con trai, con gái. Em thích con trai, gái. Em thì con nào cũng được, trời cho con nào thì mình hưởng con đó ạ. Có con là tốt rồi. Đúng ạ. Mấy đứa? Anh thì thích mấy đứa? Anh thì 1 hay 2 rồi. Trời, em thích 3. Nhà đông con với vui mà anh. Không thì cũng được thôi. Thì anh thì cháu rất nhiều lắm, đông lắm, cũng vui. Nhà thì đông cháu lắm. Rồi lấy nhau về ở đâu? Mình thì là... em muốn sau này ở đâu? Em thì ở đâu cũng được, cốt ở đâu phát triển được là được ạ. Em làm dâu em có? Dạ em không sao, em cũng thích làm dâu ạ. Dạ. Vì tốt rồi, thích làm dâu. Anh đang hỏi vậy thôi, chứ còn nếu mà anh cũng thích ở trong này, phát triển cuộc sống trong này, sau này tương lai thì chắc chắn là sẽ ở trong này. Anh ở trong này, em thì đi đâu cũng được, em thì lấy chồng đi đâu theo đấy ạ. Dạ. Tiền bạc ai giữ? Thì như em vừa nói rồi, thì có vợ thì của chồng công vợ mà, vợ thì sẽ giữ tốt hơn. Rồi, chúng ta tiến hành bấm nút thôi. Đúng rồi. Bây giờ thấy hai bạn này nói chuyện với nhau cứ như họp chi bộ ấy. Đây, xích vào đây. Đúng rồi, từ từ tìm hiểu sau. Nào. Đấy, anh bảo rồi, anh có lệnh truyền rồi, cứ bấm đã rồi tìm hiểu sao. Sau 3 tiếng đếm chúng ta sẽ quyết định xem bấm hay không bấm. Chưa đếm bấm rồi. 1, 2, 3. Đấy, bấm luôn đi rồi. Rồi, chúc mừng. Nào, nắm tay nhau đi. Đó. Nói gì với gia đình? Đây, có anh đây, anh ngồi đây này. Em xin phép anh được quen em gái của em, của anh. Em hứa sẽ chăm lo cho em nếu mà tình cảm của mỗi ngày đi lên. Đấy, còn đây nói chuyện với chú. Chào chú ạ. Dạ nếu mà sau này chúng con có tiến xa hơn thì con hứa sẽ hiếu thảo với gia đình anh đấy ạ, chăm sóc của gia đình tốt ạ. Rồi, tốt. Rồi, bây giờ chúng ta làm cái thủ tục không thể nào mà không làm được, đó là hôn vào gò má của bạn ấy nào. Nào hai đồng chí. Xin phép anh. Sau khi họp chúng tôi rồi hôn chứ mà khổ gì. Hôn ôm tay đàng hoàng coi sao mà hôn mà khổ thế. Nó vẫn khổ mà lại thế. Vẫn khổ. Đâu nào, ôm sát bên nhau để tay nó đẹp. Mấy nữa về tập luyện sau ạ. Không, hôn định hôn cho nó thoải mái nào. Làm lại coi đừng có khổ nào.
Nào đây là thẳng thớm lên nào, Đúng tư rồi. lực tư thế cứ như cầm Rồi. vô lăng ấy. Này. Rồi. Đấy. Đây. Gì đâu mà hôn mà. Khổ quá trời luôn. Rồi, tặng quà thôi. Đúng rồi. Ừ. Phải đến cái câu tặng quà chứ nhỉ. Ha. Đây đây đây. Đây là một phiếu voucher giảm giá 30% của thương hiệu thời trang Maven, tặng riêng cho cưng. Đừng ngạc nhiên, nghe kệ nó đi. Không thấy được. Kệ, đừng ngạc nhiên. Còn đây là máy nước nóng hiệu Senton ha. Rồi, máy nước hiệu Senton của Mã Lai. Đây là máy nước nóng Atlantic của Pháp, được nhập khẩu ở Thái Lan. Các bạn gọi là trị giá 7 triệu, các bạn được bảo hành 1 năm, 1 đổi 1 nha. Rồi, dự lấy cái cây phong thủy này, thay đổi phong thủy, thay đổi tất cả mọi thứ. Bây giờ bắt đầu mình có một ngày mới đẹp hơn, Đúng. ấn tượng hơn và hạnh phúc hơn. Đúng, đây bạn cầm giùm nghe, còn bạn này là cầm hoa với cầm cái này, không là vỡ thì chết. Phong thủy là không được vỡ nhé. Đây, cầm đây, rồi ôm đây. Rồi, đưa Đấy, nhau chúc đi hai học đứa đi hạnh bộ. phúc nha. Cảm ơn chị. Mời các bạn đi bên này. Đây, đi bên đây có cái bậc tam cấp bên đây. Rồi, bạn gái đi trước nào. Đáng yêu quá trời. Rồi đi luôn này, đi luôn này. Đây. Đây, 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 rẽ đi đâu? Rẽ đi đâu? Đây, đây mới rẽ.